Sao chưa có bạn trai, chưa có bạn gái. Chưa có bạn gái chị đồng ý. Nhưng mà mình coi phim tình cảm, người mình phải có cảm xúc chứ. Thì mình coi vậy thôi chứ mình cảm xúc gì chị, hay là mình đâu được làm gì đâu mà cảm xúc. Em tên là Nguyễn Đức Thoại, năm nay 26 tuổi, đến từ Bà Rịa Vũng Tàu, đang sống và làm việc tại Thành phố Hồ Chí Minh. Làm gì bạn? Dạ em làm xuất nhập khẩu. Mời bạn gái giới thiệu. Dạ, em chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh và chào bạn nam bên kia, chào toàn thể quý vị khán giả. Em tên là Đào Thị Thu Thảo, năm nay em 26 tuổi, em ở Bà Rịa Vũng Tàu và hiện tại thì em đang ở Thành phố Hồ Chí Minh. Em bán hàng online ạ. Điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Em hòa đồng, em sống tình cảm ạ. Em cũng biết nấu ăn nữa. Bạn trai thì sao? Mình có điểm mạnh điểm yếu gì em? Dạ điểm mạnh của em là thích giao tiếp với mọi người, có thể nấu ăn, có thể tự lập. Điểm yếu? Em hơi khó tính về chuyện ăn uống á. Khi ăn thì em ít bảo hành lắm. Cá thì cá hồi thì em không ăn. Rồi, cá hồi mà không ăn? Cá hồ anh. Cá hồ hả? Dạ. Bữa nào cá hồi mừng quá. Không ăn tôi ăn hết à. Cá hồ là sao? Dạ những động vật mà sống ở nước ngọt á, em ít ăn lắm. Ví dụ cá lóc nè, cá rô nè. Không ăn hả? Không ăn. Ăn cá biển thôi. Chà, cũng kén ăn dữ ha. Lạ nha. Em có tật xấu gì nữa không? Hơi khó tính khi mà mình phải chờ đợi lâu quá. Bao lâu thì khó tính? Nửa tiếng đi. Nửa tiếng hơi quá rồi, đúng rồi. Nhớ cho anh chờ 29 phút thôi nha, đừng có quá 30 phút. Không có gì đâu. Chờ 30 phút thì ai cũng bực chứ bộ. Trời ơi, có nhiều chàng trai chồng kia si chờ cô gái mấy tiếng đồng hồ chờ. Đó lúc mới yêu thôi, thử cưới về coi. Sao em có để người ta chờ lâu không? Em cũng hơi lâu nhưng mà không đến nỗi mà là nửa tiếng hơn đâu chị. Còn cái chuyện lúc nãy bạn nói khó ăn á thì kiểu em cũng kén ăn lắm. Em cũng không ăn hành. Vậy khỏe rồi, đi chợ khỏi mua hành. Gặp hai người này chắc chợ bán hành ế quá. Còn gì bạn nói là không ăn cá hồi à? Em thấy mấy cái đó cũng ngon mà không biết có thay đổi được hay không, hay là tại bạn bị dị ứng hay là tại bạn không thích. Anh không ăn mình ăn dễ mà. Dạ đúng. Không ăn mình ăn nhiều. Vậy mai mốt lỡ có về nhà thì mỗi người một nồi à? Mà nay nấy nấu nấy ăn luôn. Dạ. Bên kia cá biển, bên đây cá hồ. Thôi bây giờ mình chia sẻ chút xíu về tình trường đi. Cô gái, cô có mấy mối tình rồi? Dạ, em có 2 mối tình ạ. Em chia tay cũng được 1 năm rồi. Tụi em bị cái khác biệt về cái quan điểm sống á, cho nên là không có tới được với nhau. Cái quan điểm sống của em sao? Em thì em muốn một người bạn nam phải biết chia sẻ với em. Có nghĩa là có chuyện gì thì phải nói cho em biết. Mà bạn đó thì cứ im kiểu không có thích chia sẻ với người khác. Bạn trai thì sao? Mình có mấy mối tình rồi em? Dạ từ trước tới giờ thì chưa quen ai. Hả? Chưa quen ai chị. Thiệt luôn á hả? Thiệt. Ủa lý do sao vậy em? Bình thường mình thích phụ nữ. Thích không? Vâng, thích mới lên đây anh. Có khi nào thích phụ nam không? Không, không. Nói chơi vui thôi chứ nhìn em là chuẩn men rồi. Nhưng mà lý do tại sao 20 mấy năm trời mà đến bây giờ rồi mà chưa có quen ai? Dạ do chắc tính cách mình vẫn còn con nít đó chị. Em có cảm giác gì với một người phụ nữ nào đó chưa? Hầu như là chưa gặp được đối tượng. Hồi đó trời ơi, đi gặp biết bao nhiêu người mà không lẽ không thích người nào chứ? Chưa hợp. Có nắm tay cô gái nào chưa? Dạ nắm tay thì nhiều. Có cảm giác gì không? Nhìn mặt cái coi. Không chuẩn men mà. Không có được, không bậy à, đừng nhìn bề ngoài mà đoán nha. Anh này là anh bậy rồi đó. Thấy một người phụ nữ nào đó mà mình xao xuyến, rung động chưa? Hay là đơ cảm xúc? Không phải đơ, mình chắc chưa gặp, mình tiếp xúc mình mới biết người ta như thế nào rồi mình mới thích hay là gì đó. Đứng lên xoay vòng chị coi coi. Không ổn, chuẩn men lắm mà. Có khi nào mình cảm thấy xao xuyến bởi một anh chàng nào chưa? Chưa, mình không mấy năm nào không khóc. Ví dụ mình thấy một anh đẹp trai quá là mình có thấy trời ơi đẹp trai quá, tự nhiên mình muốn tới gần, mình muốn. Không. Sao em nói chuyện mà em cứ ẹo lắc lắc vậy? Ngồi yên con. Cô ta mà sao được, về tâm lý thôi, quan trọng thôi. Nè anh hỏi thiệt nè, đó giờ em có hung chưa? Dạ chưa quen ai sao hung anh, hung nó quýnh chết rồi. Rồi em có thấy người ta hung chưa? Thì có phim thì cũng thấy nhiều. Rồi em nhắm em lúc biết em hung. thấy người ta hung á, em có cảm giác gì không? Mình gặp thì mình tìm hiểu thì mới có cảm giác, chứ còn mà coi ví dụ như coi người ta hung thì tự nhiên màn hình đâu có liên quan. Trời sao liên quan, chết là bậy nữa. Chị coi phim mà trên đó người ta khóc là chị khóc, người ta hung nhau là chị cảm thấy người chị nó sao xuyến. ngồi em. Bây giờ em ngồi đây, anh kêu một người nào ôm hung thử, em coi cảm giác không nha. Được không? Kêu chị cái bên kia được không? Được không? Tùy. Nhưng mà hả? Không rồi hỏi sao gì? tôi nghi ông này quá vậy ta? Tức là không phải em chưa hung chị đồng ý, em chưa có bạn trai đó, xảy ghế qua nhìn mặt coi. Sao chưa có bạn trai, chưa có bạn gái? Chưa có bạn gái chị đồng ý, nhưng mà mình coi phim tình cảm, người mình phải có cảm xúc chứ. Thì mình coi vậy thôi chứ mình cảm xúc gì chị, hay là mình đâu được làm gì đâu mà cảm xúc. Thôi xong rồi đó.
Mẫu người bạn gái muốn kiếm người như thế nào? Dạ hoạt bát, lễ phép, ngoan với biết quan tâm mọi người, cũng chịu giao tiếp như em vậy nè. Đúng rồi, nãy giờ em làm đây ai cũng vui hết trơn Không, á. không dễ thương rồi, chuẩn men đó, được rồi. Gì ổn rồi, chắc. Có thể dục thể thao gì không? Dạ. Không, tướng này được rồi, khỏi Dạ, thử. dạ. Ngồi yên đừng có lúc lắc, đừng Người ẹo. ta mắc cỡ tính nít tới vậy mà Ngồi sao yên. khó đàn trai tôi hoài. Có anh lo nè, thôi đi về bển đi. Ẹo nữa luôn. Bển đi. Khổ ghê Khó á. người ta làm rối tội nghiệp đàn trai ta. Nói chuyện không ổn, có lúc lắc. Có anh lo cho em nha. Đừng có lo, nãy giờ mình trắc nghiệm cho vui thôi. Ha, không có lo gì hết, bình tĩnh lên. Rồi, bây giờ anh hỏi đàn gái nè. Em nghe bển em thấy sao em? Dạ em thấy bạn đó cũng vui tính. Vui, dễ thương lắm, hiền khô à. Dạ. Em không thích điều gì ở đàn ông? Bạn nam em không thích bạn đó hút thuốc. Có hút không bạn? Dạ chưa đụng điếu thuốc nào anh. Đó. Hay quá. À, Cái gì cũng chưa hết. dạ. Bạn nam đừng có nói nhiều mà kiểu có một vấn đề mà nói hoài. À, càm Dạ. ràm nữa hả? Dạ đúng rồi, càm ràm. Em có không em? Dạ cái đó không biết anh. Không biết. Sao ông thiệt tình dữ vậy? Ông trả lời không có đi, ông trả lời không biết. Rồi. Em không thích bạn nam kiểu tính tình con nít quá. Con nít bạn kia Bên hơi con nít Dạ rồi. không, bạn đó em thấy là vui tính chứ không phải là con nít. À, được, Dạ. được. Em không thích bạn nam kiểu nhậu nhẹt mà hơi bê tha đó ạ. Này chắc không có đâu, yên tâm. Anh biết không có rồi. Có chứ anh. Hai. Phải uống được chứ anh. Trời, cái gì mà ta không muốn không Lại ông luôn đó, ông giấu bớt đi. Dạ mình uống được nhưng không uống nhiều chị. Dạ, dạ cũng được, thiệt tình Dạ, tốt. cũng được. Dạ không thiệt thà. Không, anh Thiệt thiệt thà. thà lắm đó, nãy giờ em cảm nhận rồi đó ha. Dạ. Hôm nay em trai có đi với người thân không em? Dạ em đi với chị, với anh, với mấy đứa em đó chị. Dạ em chào anh Quyền Linh với chào chị Cát Tường. Dạ chào bạn. Dạ. Thì chắc cũng phải kêu bạn thôi chứ em lớn hơn em trai em có 1 tuổi à. Với lại chắc là 91 cũng hợp với em lắm. Em thấy bạn gái dễ thương á, lanh lợi, nói chung là hoạt bát, hợp với em trai em đấy. Mà đó giờ về nhà nó không tâm sự thích cô nào hay là gì, bạn học bạn đồ không có gì luôn á hả? Dạ không, về chỉ có nói chuyện với mẹ, chứ cũng có ít khi nói chuyện với em lắm. Thì ở chung với mấy đứa em trai nè. Trời ơi trời. Cho nói chuyện em ruột chút coi. Có Dạ, khi nào anh chào tâm chị. sự với em anh thích cô nào không? Không lẽ không có về hả anh em không nói con nhỏ nó đẹp quá mày, hay là có khen ai chưa? Dạ cũng có. Có đúng không? Anh, ít nói chuyện với là em. Lạ nhờ, ba chị em ít ai nói chuyện ai ta. Nhà hiền ghê, ai cũng hiền khô à. Dạ thì chị cả với Út là hợp tính hơn, dễ nói chuyện. Thôi được rồi. Bạn gái hôm nay mình đi với ai em? Quên. Dạ em đi với ba mẹ. Đi với ba mẹ. Rồi cho gặp ba mẹ nhà gái nè. Tôi là cha của bé Thảo, Dạ, của bộ chào đội anh. về hưu rồi. Tôi nói cả cháu này, đàn ông ấy thì mình phải ăn tất cả. Bộ đội thì đã rèn luyện về cái gì phải ăn, chứ đừng cứ mình lại cá hồ nước ngọt không ăn. Thế thì mấy người nuôi cá người ta thất sản nghiệp hết à? Chết, cố gắng vượt lên chính mình đi nhá, cố gắng. Đấy, vượt lên chính mình nhá. Rồi, ok rồi. Dạ con xin chào hai bác. Dạ, thì cái vấn đề của bác nói á, thì phải tập từ từ chứ còn ép quá nó không có vui. Nếu thế thì mai mốt tớ phải gửi cậu vào trong huấn luyện quân trường 3 tháng quân trường. Đúng rồi. Đấy là cậu ăn được hết. Cho em đi học học kỳ quân đội chú hả? Nói chứ trong hoàn cảnh nào thì mình cũng vượt qua. Mình sẽ gặp bạn bên kia ha. Cậu này vui Hai đó. bạn nói chuyện đi nha. Kéo màn lên. Rồi, kéo màn. Dạ cảm ơn. Bạn cảm nhận thế nào về mình? Gọi anh em đi. Bằng tuổi anh ơi. Thì Bằng chứ. bằng cho anh em đi thấy không? Hồi nãy giờ qua tiếp xúc bên kia thì em có cảm nhận gì về anh như thế nào? Dạ em thấy anh vui tính và kiểu cũng thật thà ấy ạ. Con trai như vậy cũng tốt, không có lẻo lự cho lắm. Dạ. Đừng có ẹo gãi, ngồi nhìn thẳng lên, nhìn vô cổ. Em ẹo thì được chứ anh đừng có ẹo. Cảm giác em như thế nào? Cảm giác ảnh như thế, cổ như thế nào? Hôm nay gặp thì cảm giác thì rất là xinh. Để có cơ hội thì hôm nay mình lên chương trình để mà làm quen. Cái tương lai xa hay không thì cái đó là sau này. Anh cao mét bao nhiêu vậy anh? Cao 1m74. Dạ nếu mà công việc trong nhà em nấu ăn này nọ thì anh có thể phụ em được không? Công việc ở nhà thì quan điểm rất là bình đẳng. Có thể phụ được gì thì mình phụ. Theo em thì ngày hẹn đầu tiên mình sẽ hẹn ở đâu và làm gì? Chắc đi xem phim.
Xem phim mà làm gì nữa? Dạ xem phim rồi đi uống nước rồi đi ăn gì đó. Rồi làm gì nữa? Dạ trở về. Anh thích phim gì anh? Đa số là phim hài, hoạt hình. Cậu nói một câu gì đó thật tình cảm. Em nhìn vào mắt bạn gái em thấy em có cảm nhận được điều gì không? Dạ có chứ. Vui rồi hồi hộp. Được. Dạ. Em có thích cô gái đối diện không? Dạ thích. Được rồi. Nào hãy để tay nút bấm. Lắng động lại. Bấm nút, nhớ bấm nút là để hẹn hò, yêu nhau và tiến tới hôn nhân, chứ không phải bấm nút để làm bạn nắm tay chơi trò chơi. 1 2 3. Hết thời gian. Wow. Bây giờ là mình nắm tay thật sự nè, không có chơi trò chơi nữa nha. Dạ. Dạ gì? Nói gì anh? Nói gì vậy? Em hãy đưa bàn tay chạm vào tay anh để cảm giác được ấm áp. Dạ sến quá. Sến quá hả? Thì em nói Thì- sao mà thì cô nắm đưa tay tay đó ừ. thì em làm Nói đi. sao em làm đi chứ. Thôi anh cô Linh kêu nắm tay thì mình Cô Linh kêu gì đây trời? cho anh nắm bàn tay em nha. Tiếp tục lại Nụ hôn đầu tiên. Nè. Nào. Bây giờ chắc hôn lên má á. Ừ chứ hôn đâu. Để nguyên nha. Đấy. Ôi trời choáng luôn rồi. Mình lên ăn xong hả? Đừng xỉu nha cưng. Cứ xỉu nha. Không là thiệt nha, sao thấy sao mà cứ như hoài vậy? Khô môi. Khô môi. Nó dễ thương quá à. Chắc yêu nhau chắc phải tôi đi theo quá. Thì em có ngại cái chuyện ở rể không? Lúc trước cũng có bạn bè chia sẻ ở rể nó này nọ rồi nó cũng bất tiện lắm. Em tên là Nguyễn Minh Cảnh. Năm nay em 30 tuổi. Em đến từ Quảng Ngãi và hiện nay đang làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Dạ em làm nhân viên văn phòng. Ở quận mấy em? Dạ em ở quận Thủ Đức mà em làm súng thần. Mời về nhà gái. Em tên là Phạm Nhị Phương Quỳnh. Năm nay em 23 tuổi, đang sống và làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh. Em làm giáo viên tiếng Anh của một trường tiểu học. Giáo viên tiếng Anh ha. Hello, how are you? Today I'm fine, thank you. Ok, thật cảm ơn. Ủa sao anh Linh thì tới đó là anh ok rồi vậy? Rồi, vậy thì bây giờ bên đàn trai sẽ nói một tí xíu về điểm mạnh và điểm yếu của bản thân mình nha. Điểm mạnh của em là siêng năng và chịu khó trong công việc. Điểm yếu của em là hơi khó tính một xíu. Làm việc đó em không ưng ý là em càu nhàu. Hơi giận tí nhưng mà giận rồi sẽ quên. Câu nhau sao? Ví dụ làm cái gì mà sai ý em la lại. Làm gì lâu vậy? Dạ, em hơi la nó vậy chứ còn em không có để bụng nữa. Nè, giờ Quỳnh em giới thiệu về điểm mạnh và điểm yếu của bản thân em nè. Về điểm mạnh của em thì là em tự tin về tiếng Anh của em. Rất là dễ bắt chuyện với mọi người, rất là được thiện cảm của mọi người. Dạ. Còn điểm yếu của em thì em hơi bừa, với lại em cũng đôi lúc thì em nhanh nhẹn nhưng mà đôi lúc thì em hơi lề mề. Nó hơi mâu thuẫn. Bên đàn gái nha, bên này nhiều lúc cũng nhanh lắm mà nhiều lúc cũng chậm lắm, vậy có bị la không? Cũng tùy theo lúc chị. Lúc tính tình nó khi trời nó nóng bức quá nhiều khi mình cũng nó bất thường đúng không? Dạ. Nhiều khi người ta làm nhanh á, làm gì nhanh vậy? Làm chậm thôi. Bây giờ mình nói chút tình trường của mình đi đàn trai cho đàn gái biết nào. Em thì trải qua 2 mối tình. Thời đi học sinh viên á. Còn thời sau này thì cũng có quen cô ấy cũng được năm mấy. Sau này cô ấy đi ra nước ngoài du học. Thôi luôn. Còn nghiệp không? Đó, đàn trai lý lịch tình yêu vậy, còn đàn gái thì sao? Còn về bản thân em thì em cũng mới đi ra ngoài xã hội làm việc cũng có 1 năm thôi, thì thật sự em chưa yêu ai. Ủa vậy là trước đó em ở đâu trong xã hội? Lúc trước khi em ra ngoài xã hội thì em ở trong vòng tay của ba mẹ em. Tức là tiểu thư đó đúng không? Dạ, tiểu thư đài cát ở trong gia đình, được dạ. cha mẹ bảo bọc ha. Dạ. Trời dễ thương quá. Trời, tiểu thư vậy là hồi lúc mà đi học ba mẹ có đưa đi đón về đi học không? Dạ, thật ra đến giờ em vẫn chưa biết đi xe chị. Là vẫn có người nhà đưa đón? Dạ, đến khi bây giờ em đi làm thì ba em thường xuyên cho em đi làm. Hôm nay đến với chương trình chị hy vọng là có người đưa em đi rước em về ha. Tôi thấy rằng cặp này có thể hợp nhau về tính tình luôn nè.
Cái mong muốn của đàn gái là muốn cái người mà cùng đi với mình trên con đường tình yêu đó là người như thế nào? Về tính cách á, thì là hoạt bát, đừng nóng nảy. Bên đây không có nóng nổi. Muốn một người có ngoại hình tốt. Quá tốt. Có một cái ngoại hình lý tưởng của ai đó không? Của Quang Đại á chú. Quang Đại là cao quá. Trời ơi, kiểu này nó lửng lửng ở giữa, dễ thương hơn Quang Đại một chút. Thôi được rồi đó, đàn trai chịu đàn gái rồi đó nha. Mời đàn gái qua xem mắt. Chào chị Nam Thư. chào em. Ý, tóc ấn tượng quá nè. Chào bà mối đi. Em thích con trai tóc làm sao? Em thích undercut đó chị. Undercut rồi đầu đinh, tóc ngắn ngắn đúng không? Dài dài xíu chứ đừng đinh quá chị. Cũng kết nhưng mà chưa under. Mẫu hình bạn gái mà em mong muốn là gì? Trắng, cao 1m6 trở lên, có công việc ổn định, hiền, xinh nam một tí, có giọng nói hoạt bát. Từ nãy tới giờ em nghe bạn bên này nói chuyện, em cảm nhận như thế nào? Giọng ấm áp, giọng miền Nam ấm áp. Và so với... Thì em có ngại cái chuyện ở rể không? Lúc trước cũng có bạn bè chia sẻ ở rể nó này nọ rồi nó cũng bắt tiền lắm. Nhưng mà em nghĩ theo bây giờ thì ở rể thì vẫn được. Tùy theo mình đối xử nó như thế nào thôi. Rất là nhẹ nhàng ha. Bạn trai bên đây em nghe nói chuyện nó nhẹ nhàng, điềm đạm. Chị là thấy được đó. Được, hợp. Thì em cũng có một cái hình mẫu. Cái này chỉ là một cái ngoại hình thôi. Thì đây là một cái hình mẫu tương đối của em thì là hiện đại, năng động. Đưa anh coi coi. Dạ. Nó dễ nhiều tóc quá ta. Giống không? Cảm giác giống không? Dạ. Này sao nhìn giống tôi hồi trẻ quá trời. Thôi gặp đi là bất ngờ. Dễ thương. Dễ ông này hơi quạo. Dạ. Đó, mặt càm ràm đó, mặt cào nhau đó. Không, mặt bên đây càm ràm nhưng mà mặt dễ thương. Còn mặt cũng quạo quá. Đây em cất vô. Thôi để bên đây cất ta làm kỷ niệm. Rồi cất đi. Quỳnh, hôm nay em tới đây với ai? Dạ, hôm nay em tới đây với ba và mẹ em. Có ba mẹ dạ. Chào cô chú. Chào Nam Thư, chào Quyền Linh, chào các vị trong khán phòng, chào bạn trai bên này. Ấn tượng ban đầu của vợ chồng tôi nói chung là có thiện cảm tích cực với bạn. Bạn cũng có một vài nét tương đồng với em Quỳnh. Mặc dù Quỳnh là con út trong nhà nhưng cái tinh thần tự lập và cầu tiến của Quỳnh khá là tốt. Cụ thể là phụ huynh rất tín nhiệm Quỳnh đến nỗi mà cái lịch học hè của Quỳnh rất là dày đặc. Nó không phải là chuyện tiền bạc thu nhập thêm, nó chứng tỏ rằng là mình có như thế nào thì phụ huynh người ta mới quý mến. Và cái điều đó là một cái mà gia đình tôi cũng rất là mong muốn các bạn, và đặc biệt bạn là có tinh thần tự lập và cầu tiến. Sài Gòn bây giờ rất nhiều cơ hội và tôi có cảm nhận bạn cũng có những cái nét đó. Còn về vấn đề ở rẻ đấy thì tôi nói luôn rằng là chúng tôi thật sự là không muốn được là ở rẻ, muốn ở gần chứ không phải là ở rẻ. Thủ Đức Sóng Thần cũng không xa đâu, vì ở gần có nghĩa là hai cháu phải tự lập, chịu trách nhiệm với cuộc sống riêng của mình. Còn ba mẹ ở gần sẽ gần gũi, sẽ hỗ trợ những lúc cần thiết. Nói túm lại, cá nhân vợ chồng tôi ủng hộ hai cháu, hai đứa bấm nút để tìm hiểu thêm. Hay quá. Dạ, con cảm ơn bác. Rồi. Cảm ơn đàn gái. Trai đi với ai? Có mẹ và em gái rồi. Tại vì cô là dân quê, không biết ăn nói như thế nào cho phải. Chào các khán giả luôn. Cô cũng trồng cho thằng con cô, nó cũng tới nơi tới chốn, cô cũng mừng xí. Chứ còn cô không biết cái gì hay đấy. Thằng con cô thì cái tính nó cũng hiền lắm, nó cũng vui vẻ hòa đồng thôi. Chứ mà điều cái là nó ăn nó lo đi học, biết không kiếm được bồ nên chưa có vợ. Cô văn người Quảng Ngãi, chứ mà cô ở trong này cô làm ăn để nuôi mấy đứa nhỏ đi học ra trường thôi. Bây giờ á, trước mặt đàn trai mình nói vài câu với đàn gái đi. Có thể nếu hai đứa đồng ý thì xin phép đàn trai. Chào anh với chị, ví dụ nếu hai đứa đồng ý cho sang năm tôi hỏi cưới cho rồi. Tới năm nay mới gả được. Cái này thì gia đình, về phía gia đình thì luôn luôn ủng hộ. Thế còn tùy quyết định hai đứa thôi. Rồi, cảm ơn đàn trai đàn gái ha. Dạ. Hôm nay hai đứa rất là thuận lợi. Dạ đúng rồi. Mở rào ra để hai đứa mắt chạm mắt. Mở rào. Rồi đó. Dạ rồi. Mình có quà tặng cho em. Dạ rồi. Trời, đưa người ta cầm từ từ đi.
Bình tĩnh, khoan từ từ đây, đứng đây. Này, cái giây phút gặp gỡ nó hết sức quan trọng, nói cái gì trước đi. Hôm nay đến đây chương trình anh cũng gặp em, cũng là một cái niềm vui của anh. Và anh cũng có bó hoa để tặng cho em. Dạ. Thì cũng cảm ơn tấm lòng của anh, thì em cũng có một cái món quà tặng cho anh. Thấy dễ thương không? Tặng quà cho bạn gái mà nói dạ, hôm nay em có cưng quá thì cưng hai đứa. Hợp quá hả? Hình như tụi nó có gương mặt phu thê á. Rồi, hai đứa về chỗ nha. Hẹn hò đó một tuần á thì anh lên em khoảng được 2 lần được không? Dạ được. Dạ. Anh thường cuối tuần thì anh mới rảnh, còn những ngày thường thì anh cũng hơi bận bịu một xíu. Việc học của anh mà nâng cao cái trình độ á thì anh cũng có là ban đêm có đi học thêm. Nói chuyện bạn gái mà dạ không à. Dễ thương gì đâu nè. Hỏi coi bạn gái thích cái gì? Em có thích đi du lịch không? Dạ em thì rất là thích đi du lịch luôn. Được thì anh lái xe anh rước em đi. Anh cũng biết chạy xe 4 bánh. Dạ. Anh thì quan niệm á, 2 con là đủ rồi. Sống thì phải biết thương yêu lẫn nhau, chăm sóc. Và tính anh thì nó tự lập từ nhỏ. Thì đó cũng là một cái đức tính mà em rất là thích, đó là cầu tiến. Mình nói về cảm nhận về nhau đi. Thì anh thấy em thì cũng được. Trời ơi. Lần đầu tiên thấy em cũng dễ thương. Quá được. Anh thì cũng là lớn tuổi rồi. Cũng muốn lập gia đình, mà được thì tiến tới hôn nhân. Về ngoại hình thì đúng như con yêu cầu đó chú Linh. Cao, chất phác và rất là dễ thương, dễ gần. Được không? Được. Hôm nay mình tới với chương trình đó, mình có món quà gì về tinh thần, văn nghệ nè. Anh có bài thơ anh làm cho em. Mà xin hỏi em xíu, tên gì chú? Tên gì? Bạn gái tên gì? Bạn gái tên gì? Trời ơi. Thật thà dễ sợ. Nói từ nãy giờ quay qua. Bạn gái tên gì anh Linh? Quỳnh. Anh đến đây thì anh đọc cho em bài thơ. Cảnh là một chàng trai nơi quê mùa hoang dã, văn chương và tâm tình khô cạn, giống như một hạt cát nằm giữa bãi sa mạc khô khan và cằn cỗi. Làm sao dám nói tiếng yêu một người con gái tiểu thư nơi đài cát ngọc. Quỳnh em biết nói gì đây hỡi em? Tờ giấy và dần mực này nó sẽ thay anh bằng một tấm lòng chân thật, xuất phát từ trái tim anh chứ không phải bằng đầu môi và chót lưỡi. Tim anh đã khắc sâu 2 tiếng, Quỳnh yêu không bao giờ phai nhạt. Trời ơi, dễ thương. Nhưng mà phải hỏi, đây là thơ sao? Phải thơ không? Thơ cũng được mà văn cũng được, nhưng nó xuất phát từ trái tim là được rồi. Dễ thương. Anh nghe câu Quỳnh ơi, anh đứt ruột. Trời ơi, hồi nãy nó nói chuyện nhỏ nhẹ, đọc thơ xong tôi muốn xỉu luôn. Em thấy sao? Không biết bé Quỳnh thấy sao nha? Thì em thấy dễ thương hả? Hay. Nhưng đó là văn thôi. Mình còn phải võ nữa. Bên nhà gái yêu cầu là văn võ phải song toàn. Làm võ luôn không em? Biết không hả? Trời biết thiệt hả? Trời ơi, rồi em rèn dục thể lực để cho cơ thể mình nó hoạt bát hơn, nó năng động hơn. Thì em cũng có cái bài quyền mà chia em sẻ. quyền em học võ, có học võ đúng không? Nếu biết đánh em học võ môn phái nào? Lúc trước em học môn Việt Nam, sau này em học Nam Huỳnh Đạo. Vô Việt Nam, Nam Huỳnh Đạo. Vô nè. Em thấy là an toàn rồi đó. Thấy đàn trai chưa? Bé Quỳnh là không biết chạy xe. Đó. Có người chạy xe. Chạy xe mà ví dụ đi trên đường gặp gì chống xe xuống đá cạch xuống là thấy an toàn. Thì đó. Con Quỳnh có gì tặng cho bên đàn trai không? Trời ơi, nãy giờ là chị làm khó đàn trai lắm luôn, đàn gái nhưng mình đừng làm chị lắm. Thì bây giờ em cũng đáp lại tấm lòng của anh, thì em xin hát một khúc ngắn của bài Họa mi tóc nâu. Vô. Hát nha. Em họa mi. Em không nhớ rồi. Họa mi đâu về coi. Họa mi về hót coi. Họa mi hót trong vườn khuya. Họa mi lâu là em đó. Họa mi. Thôi coi như Họa mi nó ngủ đi. Thôi không sao hết trơn á. Đàn trai hỏi thiệt, đàn gái nè, nhớ tên đàn trai không?
Dạ tại giờ em tập trung vào thơ với lại võ của anh nhiều quá em Thấy chưa? Đàn trai nhớ là tên gái chưa? Dạ. Gì? Dạ, tên Quỳnh. Quỳnh. Đàn trai tên gì? Tôi hỏi bà mối. Hoa mi hó trong vườn khuya. Hả anh? Sao Đàn anh? trai tên gì? Đàn trai, trời ơi, đàn trai có một cái tên làm sao mà có thể quên được. Minh Cảnh. Minh Cảnh. Cảnh Quỳnh. Chú cha đẹp quá. Cặp đôi này đẹp. Rồi bây giờ ta tiến hành bấm nút. Rồi Bấm nha. nút là phải có trách nhiệm với nút bấm của mình. Không phải chuyện đơn giản nha các bạn. Suy nghĩ cho kỹ. Nào, chúng ta có 3 tiếng đếm để quyết định điều đó. 3 2 1. Hết thời gian. Hết thời gian. Yeah. Chúc mừng hai bạn. Chúc mừng em. Chúc mừng Quỳnh. Nào, Nắm tay hãy nhau nắm đi. tay nhau. Đó. Cố gắng tìm hiểu với nhau vào ngày sớm nhất để đi đến hôn nhân. Tất cả mọi người đều mong muốn điều đó ha. Xin phép gia đình của đàn gái cho hôn nụ hôn đầu tiên. Dạ cho xin phép cho con được hôn em Quỳnh. Dạ. Một cái để kỷ niệm ngày hôm nay. Thì ở chia cách thì con em nó cũng đã bị thiếu tình thương một phần nào rồi. Thì em là phụ nữ mà, rồi thí dụ nhiều khi em có một cái gia đình mới, em có con nữa, thì em biết bản thân em, cái nhược điểm của bản thân em là rất chú trọng về gia đình. Đâm ra là em sẽ tập trung vô cái gia đình đó thì em sẽ bị sao lãng đi cái vấn đề của hai đứa con em. Đâm ra là em không có muốn. Còn riêng anh thì khác, ví dụ như anh muốn lấy vợ cứ sanh ra một đứa con, anh thích con gái lắm. Còn nếu mà anh lấy em rồi, con em cũng như là con anh thương đồng đều nhau hết, dù sau này có sanh con ra cũng thương đều hết. Hai người đó con em cũng là con của anh phải thương nó. Nếu không thương nó sau này anh già đi nó quýnh anh sao? Mình thương nó thì sau này mình già nó mới thương lại mình. Anh em quan niệm không bao giờ mà ghét nít, em bảo vệ hết. Vì không có lý do gì mà không sanh đúng không? Đúng. Thì em cứ sanh đi. Em sanh đi, em phải sanh, tại vì ước mơ anh đó là thiếu con gái. Nhà nó con gái, anh mơ ước con gái lắm. Ví dụ như mà đẻ đứa con trai cũng được, miễn là con đứa nào cũng cưng hết, mà những con gái mình mừng hơn là vậy. Tại vì ước mơ em có đứa con gái nó đã mắc thì em đau lòng lắm. Em con gái rất là thương, chỉ biết nghe vợ luôn. Em đi đâu mà con gái gọi về em sẽ về. Thôi mời em trai. Rồi, mời em ngồi. Rồi mời nhà gái giới thiệu về mình nào. Dạ em tên là Quỳnh Ngọc Mai. Dạ em năm nay em 36 tuổi. Em đến từ Trà Vinh ạ. Rồi. Dạ. Mai đến từ Trà Vinh hả? Dạ. Mai làm công việc gì? Hiện tại thì em tự kinh doanh ạ. Ở Trà Vinh luôn hả? Dạ không, em kinh doanh ở trên đây ạ, Sài Gòn. Kinh doanh gì Mai? Dạ em kinh doanh một quán ăn gia đình nhỏ. Quán gia đình tưởng rồi. kinh doanh mỹ phẩm. Bữa nào lên với Ngọc Lan lên ăn ủng hộ nha. Dạ. Rồi em trai. Em chào anh Hùng Linh. Đúng rồi, đi em trai. Ngọc Lan và các chị ở kênh khán giả. Dạ chào anh. Em tên Lê Văn Hoàng. Năm nay là 44 tuổi. Sao em khóc quá. Khóc quá. Anh khóc anh cười quá. Em quê ở An Giang. Lên lập nghiệp thành phố là 30 mấy năm. Nhà cửa ở đây. Nhà cửa đây ở quận mấy? Ở quận 5. Hiện nay em đang làm gì? Em buôn bán tự do. Bán gì? Nói chung là ví dụ như hồi đó là em làm bên đá quý, nữ trang. Rồi sau này nó không ăn nữa, em dù lấy ai cần bên cái mặt hàng đó thì em cầm chào, có lời thì em bán, không lời em trả về chỗ đó. Rồi giờ qua phụ bán quán ăn đi, lúc nào bán được. Nói chung em thích đam mê nghề nấu ăn lắm. Vậy không? Đó giờ em nói nấu ăn được không? Nói chung là em không phải là bếp, mà có thể em ăn chỗ đó rồi em về em sẽ làm ra được. Hay vậy? Vậy là hay đó. Em có ưu điểm, khuyết điểm gì? Cái ưu điểm của em là thích nấu ăn cho một người vợ em ăn. Thích gì đó. Hay gì đó. Cái ưu điểm này ngon rồi nha. Chỗ nào mà bán cái gì mà đang nổi tiếng trên mạng đó em phải chạy đó. Ăn về nấu cho vợ ăn. Em ăn chở vàng rồi em sẽ làm ra. Trời ơi. Không được em có làm cho bằng được. Hay rồi nha. Cái vụ này là thấy được điểm cộng bên nhà gái rồi đó. Em có khuyết điểm gì? Khuyết điểm em thì nói chung là em thì nói chung là đi làm cái công việc rồi về thì thấy vợ này nó thấy em buồn thôi, chứ sợ chứ ấy thôi. Làm việc gì vậy? Thì dù em đi buôn bán gì đó, sợ chứ vợ nó ghen mới biết nói sao nữa. Rồi em vợ ăn nói lắm. Hay đi xa đúng không? Dạ em đi buôn bán, dù người ta cần cái món đồ này ở Hóc Môn hay đâu em phải chạy xuống dưới cho người ta coi. Phần đi xa cỡ nào cũng phải đi để kiếm hàng về đúng dạ, không? Dạ. Rồi, ngoài nhà gái. Gái nè, ưu điểm khuyết điểm gì? Em thì ưu điểm của em trước thì ưu điểm của em là em biết nấu ăn, nấu ăn ngon.
Với cái nữa là giống như là em là cái tiếp người phụ nữ của gia đình đó, đâm ra là em chăm sóc gia đình cực kỳ tốt. Dạ. Còn cái khuyết điểm á, thì em có sự nóng tính, với cái nữa là dạng giống như cái người thích cầu toàn á, thành ra là cái gì mình làm cũng phải theo ý của mình đó, cái đó là cũng là một cái khuyết điểm của Đúng em. rồi. Dạ. Đúng rồi, mình cẩn thận tỉ Dạ. mỉ là tốt, nhưng mà nó sẽ đâm ra là bị cầu toàn quá thì bản thân mình sẽ mệt. Dạ. Thôi, đường tình duyên của em là sao? Thì lúc đó là em có vợ, thì đó là em vợ em mà lấy nhau đó còn nghèo lắm. Vợ em dưới Cần Thơ lấy lên, xong rồi em mới ra cái lò đá cẩm thạch đó gia công. Rồi em làm chung với thợ thầy, mà làm tháng nào nói chung là thầy thợ đi chia ra nó có tiền, mà mình chủ mình kiếm không bằng lính. Kỳ vậy? Thì em không biết làm sao, thì em chỉ một ngày chỉ biết lấy vợ 20.000, ăn sáng uống cà phê, tiền không cần phải nghĩ tới, chủ yếu mằng cho vợ mình được rồi. Rồi lúc mà cái bánh cam mà đi ngang á, cũng phải gặp mẹ mình phải xin, bà nói sao có vợ phải xin tiền, em mới trả lời thì tội nghiệp nó để dành tiền cho nó sau này nuôi con vậy thôi, cứ mằng hoài không dư, mà bên lò mẹ em thì dư. Thì chính ra vậy cái em buồn hoài vậy thôi. Vậy hả? Rồi cái lục em buồn, sau này cái mẹ em thôi vì con đi, là lúc có một đứa con trai, vì con gán ở, lúc đó con mấy tuổi rồi gán ở cũng mằng hoài không dư, nó rồi đâm ra buồn. Rồi có một đứa con gái, sau này nó được lớn 4 tuổi rồi nó đi bệnh, rồi cái ông thầy với Cần Thơ nó trị được, có đem cho bên vợ chị rồi nó chết. Chết rồi em mới buồn, em mới ăn nhậu, không nghĩ tới ngày đó nữa, cũng như là em muốn hủy diệt cái đời em luôn á, là em bất chấp thủ đoạn. Bi kịch vậy? Em vô tới bệnh viện, ông bố em xin bác sĩ mà có thể cứu nó được, lấy luôn cả tấm mạng con cho hết mất tất cả, miễn sao con gái sống, tại em rất là thương con. Nhưng bác sĩ nó không cứu được, thì em nói ra em sẽ khóc, nhắc tới đứa con đó, em còn giữ tới mình nữa mà, rất là thương gái. Rồi em gắng sống với ngày hôm nay mà mằng hoài mà con vợ nó không dư, thì đâm ra em buồn. Mà thôi thì em sợ đứa con nó nhỏ quá, lượng sống tới thằng con 6 tuổi là bắt đầu tự nó đâm đơn thôi. Rồi em chấp nhận thôi, là tài sản không còn gì hết, nói chung không có gì hết, em chấp nhận luôn mà, có quá kệ nó, có tiền cho con thôi, con mình như con nó thôi. Đúng rồi. Rồi ra ngoài mẹ em thấy gì đó, mới cho em là một số tiền, em nhớ hoài 13 triệu. Bắt đầu em từ đó sao em sẽ làm ăn. Khi em làm ăn lên có tiền rồi cái em ham lời quá, cái mùa dịch vừa cái năm 2020 á, em nghĩ nó nhẹ như năm 21 á, em mới đưa ra cho tao làm ăn nhiều, mua đồ đó. Rồi ai ngờ dịch tới nặng quá em sẽ lỗ, thất bại. Nhưng bây giờ em sẽ quyết tâm sẽ làm lại. Giờ bắt đầu làm lại được Dạ. chưa? Khởi sắc chưa? Dạ em làm lại, nói chung là từ từ em làm kiếm được mà. Giờ con trai ở với ai? Con trai ở với mẹ em từ đó giờ nhỏ lớn luôn, bây giờ lớn rồi, lớp 11 ở rồi. bà nội hả? Nói chung là cuộc sống em là có mình em mà. Em chỉ mằng lo cho em thôi. Đến lúc mà cơm chín mẹ gọi như con nít vậy đó. Bữa nay nấu canh chua cá lóc, mẹ chừa con cái đầu cá rất là thương người mẹ, chỉ có mình mẹ thôi. 4 thằng trai nó là vậy. Rồi rủ mẹ lên, mới nói thôi tao lớn tuổi với tao mắc cỡ không lên, nó là vậy. Lên chương trình đó. Dạ, mới nhờ em gái ở kết nghĩa lên đi chung với tao cho vui, chứ tao gung quá. Em qua đây là để chia sẻ với cái nỗi buồn của anh. Dạ. Cái nỗi buồn về việc mất con của anh. Mà bây giờ là mình bắt đầu một cái cuộc sống mới được rồi anh ha. Dạ, em sống đó giờ là nói chung là ở với vợ em là 10 năm, chưa hề biết mà quýnh vợ, nóng tức bỏ đi, không quýnh vợ, đánh làm gì đó, thương vợ lắm. Nhưng mà giờ thí dụ lấy vợ mới nè, rồi có đủ lo cho vợ không? Nói chung thì cuộc sống cơm ngày 2 buổi á, với miếng cháo là dư. Khỏi ăn cháo ăn cơm đủ không? Đủ luôn, dư. Tại vì bây giờ nhà mình không mướn, công việc em nói chung là em không biết nói làm sao, tại vì em bán mặt hàng chạy ấy mà, có thể một ngày em kiếm mấy triệu có thể em không kiếm có, thì mình ăn gói ghém thì sẽ dư thôi. Được rồi. Nói chung là cần một người phụ nữ để gói ghém cái phần đó lại. Đúng. Thật ra bao nhiêu đó cũng đủ cái nỗi đau trong cái cuộc hôn nhân đầu tiên rồi. Nỗi đau nó nhiều, quá lớn rồi ha. Thôi mình cũng tránh nhắc lại cái chuyện đó nữa. Thì mỗi khi em nhắc là mẹ em với em đều khóc. Thôi bỏ qua đi. Bây giờ mình mở ra một tương lai tươi sáng mới đi ha. Mình qua mình hỏi tên trường đúng của rồi. cô gái nè. Không nói chuyện buồn nữa. Đúng rồi. Thôi. Sao cô gái bao nhiêu mối tình rồi? Em thì chỉ có, nếu mà chỉ có 2 mối tình thôi. Dạ. Mối tình đầu tiên là ông xã cũ của em, là được khoảng 12 năm. Mối tình thứ hai của em thì khoảng được 1 năm. Dạ. Sau khi em chia tay ông xã cũ của em á, là
em lên Sài Gòn lập nghiệp được khoảng gần 3 năm em mới gặp ảnh. Chia tay ông xã cũ hả? Là sao, là em hai mối tình hay là hai cuộc hôn nhân? Dạ là một cuộc hôn nhân á. Hôn nhân đầu của em là được 9 năm. Từ lúc em quen ảnh tới em chung sống với ảnh là khoảng 12 năm. Thì trong đó là có 9 năm là vợ chồng. Thì sau cái 9 năm đó thì em mới quyết định em buông. 9 năm nó dài quá, thế thì Dạ. sao em lại quyết định buông? Giống như là mình phụ nữ mà mình gọi là cái từ chịu đựng á, thì khi mà mình chịu đựng tới một cái giai đoạn nào đó mình chịu đựng không nổi nữa thì mình buông. Dạ. Rồi có mấy con em? Hiện tại thì em có 2 bé. Bé gái của em thì năm nay 13 tuổi, còn bé trai thì được 9 tuổi. Dạ. Ở với ai? Dạ hiện tại là 2 bé ở với em ạ. Ở với em? Dạ, dạ đúng rồi. Dạ. Rồi em tới ở thành phố Hồ Chí Minh em ở với ai? Dạ hiện tại ở đây thì em ở với 2 bé à, chỉ có ba mẹ con thôi à. Rồi ở nhà với nhà đó nhà ai? Em sau khi cái khoảng thời gian mà em lên Sài Gòn em lập nghiệp được khoảng 3 năm thì em mới về em mới thưa với ba chồng cũ của em á, với gia đình bên chồng là em rước bé gái lên ở trước với em. Tại vì cái thời điểm đó là bé gái em là bước vô học cấp 2 thì bé gái lên ở với em thì hai mẹ con cùng, bản thân em cũng phải gắng mục tiêu để em đưa thêm được bé trai lên. Thì trong vòng khoảng gần năm thì em cũng đưa được bé trai lên. Dạ. Thì hiện tại giờ giống như là em đang kinh doanh quán ăn gia đình á, dạng quán nhỏ rồi, có nghĩa là ba mẹ con sống được. Dạ. Sống được. Dạ. Như cái nhà đó mình thuê nhà của mình em? Dạ nhà thuê à. Dạ nhà thuê chú. Trả tiền nhà rồi nuôi con gì có đủ không? Dạ tại vì em giống như quán là em tự em đứng ra em nấu luôn. Em không có thuê ai cả. Không có thuê ai giống hết. như dạ em chỉ là thuê thêm một cô để phụ dọn dẹp đồ với em thôi à. Còn đứng nấu là em đứng nấu chính luôn. Thật ra là vất vả lắm để mà nuôi được 2 người con ở Sài Gòn không có nhà. Thì phải nói là cô gái ấy đã nỗ lực rất là nhiều. Mấy người xinh đẹp đó, hay lận đận tình duyên đó, ta nói câu gì đó hồng nhan bạc phận. Đúng rồi, ngày xưa là cái câu hồng nhan bạc phận nó vận vào nhiều cô gái xinh đẹp như em lắm. Thật ra thì những người xinh đẹp như chúng tôi chỉ chờ một người đàn ông tử tế. Không, mình nói có một người bên kia thôi. Mình nói có một người đang ngồi thôi nha. Đừng có nói người thứ hai đây nha. Nói chung là những người xinh đẹp thì lận đận thì cũng chỉ là để chờ một người đàn ông tử tế, thật là tử tế để mà kết nối với chúng tôi thôi. Cuộc đời này tất cả những gì xảy ra nó đều là trải nghiệm. Cuộc đời này có nhiều người đàn ông tử tế lắm, tại mấy người không chịu thôi. Thì tại xui chưa gặp. Không phải xui mà tự mấy người chọn mấy người không tử tế thôi. Chứ thiếu gì người đàn ông tử tế. Nói thì thôi, đúng là duyên số em gái ha. Dạ, không sao, xinh đẹp mình có quyền chọn cho mình một người, đừng lo lắng điều đó. Anh thấy đàn bên nhà gái rất là dễ thương nha, rất là xinh luôn á. Em tính nói gì? Dạ em nói là giống như là cái chuyện mà tình cảm á, thì em luôn lúc nào em cũng nghĩ là có duyên có nợ. Đúng rồi. Dạ thì mình không có cưỡng cầu được. Đúng rồi. Dạ. Tất cả nó chỉ là duyên và nợ. Nợ thì mình trả thì mình phải trả thôi. Dạ. Và tất cả đối với chị thấy nó là trải nghiệm. Dạ. Rồi bây giờ nói với chị nghe về nhu cầu em có một người bạn trai như thế nào nè. Bạn trai của em thì em không có đặt nặng về vấn đề ngoại hình, tại vì đối với em cái đó nó cũng không có quan trọng. Em chỉ cần cái bạn trai là cái người trầm tính rồi có trách nhiệm với gia đình. Em chỉ cần mỗi một người đàn ông có trách nhiệm thôi. Tại vì cái cuộc hôn nhân của em á là do ông xã cũ của em á, ảnh không có đủ trách nhiệm, và em cũng không có tìm được cái gọi là phụ nữ mà cần có một cái bờ vai, một điểm tựa. Thì em cảm thấy em trông trên thì em mới quyết định như vậy. Thành ra hiện tại bây giờ em cái mẫu người của em nó chỉ cần người đàn ông có trách nhiệm gia đình là ok. Dạ. Chị thấy anh trai bên này thì cái phần trách nhiệm là có. Dạ. Chị thấy anh rất là yêu quý gia đình, cho nên chắc chắn là cái việc trách nhiệm là phải có rồi. Ngoài cái trách nhiệm ra thì em còn nhu cầu gì nữa không? Em thì giống như là em không có, tại vì hiện tại bây giờ là em có 2 bé. Thành ra là cái người đàn ông mà giống như họ phải tâm lý, tại vì con của em là đang trong cái tuổi mà biết suy nghĩ, vậy thì đâm ra nó sẽ hơi bị ngổ ngược tí xíu, hơi bị cái kiểu mà nói không nghe. Thành ra là cần một người gọi là có cái tính kiên nhẫn. Có khả năng. Dạ đúng rồi, có kiên nhẫn, tâm lý một tí xíu thì cái đó thì ok. Tại vì đối với em á, hiện tại bây giờ á, là cái vấn đề về kinh tế
thì em cũng tự em lo được cho bản thân em và con, thì em cũng không cần cái người đối phương bên đó là phải có của hay là kinh tế vững vàng gì cả. Chỉ cần là cái người đó có ý chí cầu tiến, có công ăn việc làm ổn định để mà không phải làm gánh nặng cho cả nhau. Không cần ví dụ như cái anh bên kia thì đổ vỡ, tại vì em rất là cần cái người mà gọi là người ta chững chạc hơn á, cái độ tuổi chững chạc để mà người ta sẽ đứng trên cái lập trường của em để suy nghĩ dành cho em. Một tí nữa hai bạn sẽ trao đổi trực tiếp với nhau thì sẽ rõ về nhau nhiều hơn. Em trai đi với ai em trai? Em đi với người em có thể Dạ em chào nhà trai ạ. Xin mời nhà trai cầm micro để chúng ta giao lưu. Dạ em chào chị. Dạ. Chị thấy nhà gái của em như thế nào ạ? Dạ nhà gái thì dễ thương, dễ gần dễ mến. Dạ. Anh trai thì thương nè. Anh trai hiền lắm vậy. Hiền lắm giỏi hả? nữa. Hiền mà giỏi. Dạ. Thì lần đần thôi đúng không? Nói chung mọi việc là anh trai rất là giỏi. Cặp này hợp không em? Dạ em thấy hợp nữa. Không biết anh em sao nữa. Rất hợp không? Còn em sao? Em muốn người yêu của mình, người vợ tương lai của mình sao? Em biết người vợ em là dù là giỏi, dù là thích buôn bán hay làm gì đó, đừng cờ bạc là được rồi. Tại em ở đó là xuất thân Sài Gòn là 17 tuổi rồi. 17 tuổi là em đã đầu buôn bán rồi đó, muốn giày dép rồi em coi cái nào có tiền là em làm hết. Mà em là người An Giang mà em lên đây em lập nghiệp được đầy như vậy hết. Thì nhà cửa cũng đã có cơ sở công việc em nói chung nhà cửa mẹ em mua cho em. Nhưng bây giờ em ở nhà với mẹ với ai nữa? Không, em ở riêng cái nhà nhỏ mua bỏ thí đó. Hồi đó là dịch cho mướn, giờ lấy lại em ở mình một mình. Là ở một mình trong nhà đó. Rồi ba mẹ ở riêng. Đó, ba em chết rồi, còn mẹ thôi, mẹ ở dưới Úc. Thứ tư ở quận 7. Vậy là lấy vợ về là không có làm dâu đúng không? Không, nhà năm đó thì không có dâu. Rồi, không cần dâu. Ok. Được rồi. Nhà gái mình đi với ai nào? Dạ em đi với cô hai em ạ. Dạ chào cô ạ. Chào Ngọc Lan. Dạ. Chào Quyền Linh. Chào chị. Tôi là cô của Quỳnh Mai, đại diện cho nhà gái. Gì nữa không? Dạ chị nhận xét như thế nào về nhà trai ạ? Thấy thì cũng hiền lành á, thấy cũng giới thiệu bản thân thấy cũng khá tốt á, nhưng mà để do cô gái kia chọn nha. Chứ mình không có chọn được. Cô hai thấy được hả cô hai hả? Được. Dạ. Cô hai cũng hiền, ít nói quá ha. Dạ. Thôi được rồi, giờ mở rào cho hai bên gặp mặt đi. Dạ rồi. Tự quyết định ha. Mở rào. Bây giờ là việc của em đó. Tôi vậy. Rồi bước qua giới thiệu tên mình lại cho người nghe, có thể chưa nghe tên mình đó. Dạ. Khóc quá. Anh Dạ. em đó qua. Dạ rồi em cảm ơn anh. Giới thiệu mình tên gì cho bạn gái nghe. Tên Lê Văn Hoàng. Dạ. Hôm nay 44 tuổi. Dạ. Nghiệp anh là tự do. Dạ. Sao? Gì rung vậy? Ai biết sao, tại vì em rung quá. Em muốn bán đồ không rung sao lên em rung quá. Rồi em hỏi anh đi, anh không biết gì hết. Thôi chỗ ngồi đi được rồi đó. Khoan mình chưa nhận quà của bạn gái mà. Đó, tí tới nhận quà kìa. Dạ. Dạ cái này thì em không biết anh có thích hay không, nhưng mà cái này là cái viết để cho anh sẽ kiếm được thật là nhiều tiền. Dạ, cảm ơn em. Còn cái này là em có một chút tấm lòng, là cái này là rau câu em tự làm, ra là em mời anh với mời chú rồi Ngọc Lan. cảm ơn em. Dạ. Rồi em không có cái gì nổi bật hết, chỉ có một cái điểm nổi bật là nấu ăn thôi, thích nấu ăn. Anh cũng thích nấu ăn vậy đó. Dạ, thì có đủ rồi đấy em. Thì để nấu ăn giỏi là đủ rồi đó. Dạ. Rồi hai người trò chuyện với nhau thế nào? Em thấy anh sao? Anh thì ít nói, anh ít biết nói chuyện lắm. Dạ dạ. Anh có sao nói vậy à? Dạ. Tại anh là người miền Tây. Dạ. Sẽ nhìn qua vậy. Em hỏi anh đi. Em cũng người miền Tây á. Em ở đâu? Dạ em ở Trà Vinh.
Anh ở An Giang Châu Đốc. Dạ. Cái này thì em cũng hỏi anh trước luôn. Là ví dụ như hiện tại bây giờ là em có 2 bé, 2 bé cũng đã lớn rồi. Với một cái nữa em cũng có một cái điểm yếu là cái tánh của em là hay bị nóng tánh. Tại vì mình rất là dễ bị cảm xúc nó chi phối mình á. Anh chịu được mà, cái nóng tánh anh chịu được. Với một cái nữa là em hay cái kiểu mà thích cầu toàn. Ví dụ như cái chuyện đó em muốn anh hoàn thành cái chuyện đó, làm cho bằng được đúng không? Dạ đúng anh rồi. Cũng vậy. Dạ, cái chuyện mà em ví dụ như cái chuyện đó hôm nay em nhờ anh cái chuyện đó thì anh phải làm cái chuyện đó giùm em đó. Còn cái vấn đề cái quá trình làm như thế nào thì hai người có thể là trao đổi với nhau, nhưng mà cái công việc đó là nó phải hoàn thành cái công việc đó. Cái đó là cũng là một cái điểm mà em hơi bị hay bị la nhất trong nhà. Dạ. Anh thích người gì đó miễn sao đừng khóc được rồi. Anh sợ phụ nữ khóc lắm. Dạ. Khó khăn hay cỡ nào em chịu được hết. Dạ. Em thì em không có thường khóc đâu. Dạ. Bây giờ quan điểm về hôn nhân của mỗi người thế nào? Thì nó tùy em. Là em nói trước. Thì dạ. Anh ưu tiên phụ nữ mà. Dạ em thì nếu mà mình đến với nhau á thì cái chuyện mà làm dâu á thì em không ngại. Không có dâu. Tại vì em là cái người gọi là của phụ nữ của gia đình. Em chăm sóc gia đình rất là tốt, và em cũng là cái người gọi là biết cân nhắc giữa hai bên. Thành ra cái chuyện mà làm dâu là em không ngại. Nhưng mà em ngại có một vấn đề là nếu mà để em sinh con thêm nữa thì chắc chắn là em sẽ không sanh. Dạ. Sao vậy? Tại vì cái vấn đề là chuyện gia đình của em á thì để cho con em nó bị thiếu tình thương á là lỗi ở em. Tại vì em là cái người quyết định để tạm dừng cái cuộc hôn nhân đó. Thì hiện tại con em thì ở chia cách thì con em nó cũng đã bị thiếu tình thương một phần nào rồi. Thì em là phụ nữ mà, rồi thí dụ nhiều khi em có một cái gia đình mới, em có con nữa thì em biết bản thân em cái nhược điểm của bản thân em là rất chú trọng về gia đình. Đâm ra là em sẽ tập trung vô cái gia đình đó thì em sẽ bị sao lãng đi cái vấn đề của 2 đứa con em. Đâm ra là em không có muốn. Còn riêng anh thì khác, ví dụ như anh muốn lấy vợ cứ sanh cho anh một đứa con, anh thích con gái lắm. Còn nếu mà anh lấy em rồi con em cũng như là con anh, thương đồng đều nhau hết. Dù sau này có sanh con ra cũng thương đều hết. 2 người đó con em cũng là con của anh. Anh phải thương nó. Nếu không thương nó sau này anh già đi nó quýnh anh sao? Mình thương nó thì sau này mình già nó mới thương lại mình. Anh em quan niệm không bao giờ mà ghét nít. Em bảo vệ hết. Vì không có lý do gì mà mình không sanh đúng không? Đúng. Thì em cứ sanh đi. Em sanh đi, em phải sanh. Tại vì ước mơ anh đó là thiếu con gái. Nhà nó không có con gái, anh mơ ước con gái lắm. Ví dụ như mà đẻ đứa con trai cũng được, miễn là con đứa nào cũng cưng hết, mà những con gái anh mừng hơn. Là vậy. Tại vì ước mơ em có đứa con gái nó đã mắc thì em đau lòng lắm. Em con gái em rất là thương, chỉ biết nghe vợ luôn. Em đi đâu mà con gái gọi về em sẽ về. Còn khi có con của anh với em và con của em luôn á, khi ở chung nhà cũng là con anh có trách nhiệm hết. Anh không phân biệt mà con em con anh không thích. Vậy thôi giờ chung ăn chung, khổ cùng khổ. Thôi giờ chị không đẻ nữa thì con gái chị mỗi lần gọi anh về nhưng, anh về đi. Nhưng em thích người con của em ra nữa không? Tại em có đứa gái em mắc cho em buồn, muốn tìm một người phụ nữ sanh cho em một đứa con. Tại em đâu em là thích vậy đó. Còn con em thì ở với nội nó gọi em chỉ cần ao ước có đứa con thôi. Rồi ở chung gia đình đó. Cái đó mình sẽ thuyết phục sau mình do cái tình yêu thương của anh á dành cho người phụ nữ thế nào thôi thì họ sẽ tin tưởng, họ sẽ sinh thôi. Thật ra em gái còn trẻ mà. Trước mắt là anh cứ hãy thương yêu con của cô ấy. Đúng rồi. Cô ấy cảm thấy an tâm rằng nếu có một đứa con nữa thì 2 đứa con riêng của cổ không cảm thấy bị thiệt thòi. Đó là điều đầu tiên em phải làm. Thì anh mới có thể, cổ mới có thể sanh thêm một đứa nữa cho anh. Đó mình phải chứng minh trước đó. Em cũng có trách nhiệm đó. Em là thương ai là thương mẹ là thương hết con. Dù ăn uống cái gì phải chở con cái đi, không có phân biệt mà con em. Nhiều khi em la em quýnh không chịu nữa, phải từ từ dạy. Đứa nhỏ mà anh không thích phụ nữ mà quýnh con. Dù con em quýnh anh cũng không chịu được. Cái nào anh đâu cái đó. Còn con em có sai anh phải trình em trước, nó lỗi sai vậy đó em, từ từ nói, chứ không bao giờ mà đè quýnh nít, nó vô tội. Anh không thích, anh ghét người đàn ông quýnh đứa con nít lắm. Em thì em cũng hiểu được cái tính của anh, nhưng mà em cũng là một cái người thẳng tính. Tại vì á anh thì anh có cái gọi là cái gọi là
cái gì của gia đình anh, cái nỗi đau của anh. Thành ra là anh muốn hiện tại là gặp một cô để cùng với anh để những cái gì mà anh mong muốn. Còn ví dụ như đối với em, tại vì em rất thẳng, thành ra là cái quan điểm của em á thì giống như là em cảm thấy có lỗi với con em, thành ra là em không có nghĩ về vấn đề đó. Có đâu có lỗi em, ví dụ như anh cũng lo, hai người mình hợp sức lại lo con, đều với nhau, không gì lỗi hết. Mình ví dụ bên đây một thì bên đây một, đúng không? Đó, mình lo ví dụ con anh em, mình lo bên đây cũng lo nó, đừng bỏ. Không bao giờ em lo ít anh cũng không chịu nữa. Đúng rồi, nếu lo bên đây nhiều anh cũng không chịu, thà lo con em đều luôn. Anh mới đồng ý, anh mới chịu. Còn ăn thì ăn chung 4 người, ví dụ có con ăn 4 người, dù một con cá chia làm 4, anh không thích mà phải là bới cho con em hay đuổi gì, anh không thích người đàn ông vậy, thường là bảo bọc hết. Với lại em cũng cái chuyện đó mình tính sau đi. Anh sợ mình không để cho anh thôi. Tại vì không phải, tại vì cái gọi là cái quan điểm cá nhân của mỗi người. Thì thí dụ như anh có cái quan điểm của anh, em có cái quan điểm của anh. Nhiều khi cái lúc ban đầu á mình chưa có tìm hiểu nhau, mình sẽ không có đi được tới cái điểm chung. Thì cái đó nếu mà mình có duyên á thì để mình kết nối với nhau thì cái đó về anh em mình ngồi lại bàn tính lại. Còn cái chuyện mà giống như là em muốn hỏi anh là vấn đề là hồi nãy khi mà em bên đây em có nghe anh nói là anh có từng cờ bạc. Hồi đó là anh chứ không có cờ bạc. Khi con anh mắc rồi anh buồn. Anh nói chung là anh muốn là hủy diệt hoại cái cuộc đời anh luôn. Không làm nghề đá, anh bỏ hết phế luôn mà. Bỏ luôn lò đá luôn. Rồi ai muốn làm. Anh chỉ ăn nhậu, lang thang vậy đó, đi nói chung là đi nói chung là quậy quọ luôn á, không ngán ai chứ á. Muốn là muốn chết á cho nó hết cái cuộc đời. Thì mình thấy bất hạnh đứa con gái mình vậy, sau này rồi mới vô người ta mới khuyên, chùa phiên mới là hết duyên, con đừng làm vậy, cái duyên nợ nó gặp con bao nhiêu thôi. Nó là từ cái em mới tỉnh lại, anh mới chịu tu tí làm ăn. Khi làm ăn được cái tập tới dịch, nó dập anh tới luôn, dịch xong rồi vừa hết dịch rồi anh mới làm lại. Đó là vậy. Thì em á là giống như là trước á thì ông xã cũ của em á thì ảnh dạng anh mới chơi, đâm ra là anh không có trách nhiệm gia đình. Thì em là một cái người phụ nữ mà gọi là không có an phận. Giống như là cái người đàn ông ở bên cạnh mình á, mà lúc nào cũng cái gì cũng là mình hết, đâm ra mình cảm thấy mình mệt mỏi. Thành ra là em chỉ cần là cái người đàn ông họ có ý chí cầu tiến. Anh không có thích ham chơi. Ví dụ anh đi làm cái đó dù 10 đồng anh phải cố gắng sao phải kiếm thêm hơn nữa. Anh sợ cảnh nghèo lắm. Tại hồi đó anh lên đây là 10 mấy tuổi, gia đình là lên đây lập nghiệp là nhà thuê nhà mướn. Vậy người ta coi thường nữa. Nhà mướn mà. Cố gắng gia đình làm này làm kia. Anh thức khuya thôi, anh làm từng cái viên đá ra, bán anh phải để dành tiền, rồi anh phải chơi hụi như thế nào để dành tiền, rồi phải làm từ từ như thế nào. Nói chung là một người đàn ông từng trải đó, là cũng sợ vấp ngã nữa, rất là chững chạc luôn. Chúng ta sẽ nói vấn đề sâu hơn về con cái này kìa ha. Bây giờ thì anh nghĩ rằng là mình cũng lớn tuổi rồi đó, mình đưa ra một cái tính toán đi. Ví dụ như em với bạn thử hỏi chừng nào có thể kết hôn nếu chúng ta có duyên nào với nhau. Thì nếu em nghĩ chừng nào mà mình kết hôn? Đối với em thì cái vấn đề kết hôn thì lúc nào em cũng sẵn sàng. Tại vì hiện tại bây giờ là cái tuổi của em và con em bây giờ cũng lớn rồi thì cũng ổn định rồi. Đâm ra ví dụ như em cảm thấy anh hợp với em về cái điểm này thì mình cũng có thể là hai người mình về mình sống chung với nhau, ra mắt bên hai bên gia đình, rồi mình gọi là gây dựng sự nghiệp lại để mình cố gắng mình chăm sóc cho con của mình. Tại vì cái trách nhiệm của cha mẹ là chỉ có con thôi đó. Còn anh đó thì mẹ anh hối, sợ anh đó ban đêm hôm ngủ một mình, rồi thấy mấy ông anh bị tai biến á, không ai lo. Em nói trả lời mẹ em sao đâu, con còn trẻ mà. Nói thôi đêm hôm mày không có ai bển, mày ngủ bển rồi lỡ mày tai biến rồi chết queo luôn. Thì mẹ em lớn tuổi, ai cũng có gia đình, ai cũng còn gia đình, có vợ người ta lo. Còn một ngày nào sợ em không chết mà giật ai lo. Nó là vậy. Nên kia cái vợ bà nó chờ lấy vợ lấy đâu phải muốn lấy đâu, cũng quen mấy người cuối cùng gây lộn hoài à, không có hạp. Bởi em anh mới tìm một người cầu tiến, biết gói ghém làm ăn. Anh là vậy đó, anh từ một người nghèo mà, rồi anh sẽ làm lên từ từ là vậy. Nếu được thì ví dụ Tết hay là cần một tháng anh trở về cho gặp mẹ anh. Mẹ anh có hối thúc anh nhiều thứ lắm. Rồi mình ví dụ như em buôn bán ở chợ thì nhà anh thì nhỏ nghe, nó nghiêng một mình ở nhà nhỏ. Còn không đủ thì anh cái chung cư ngoài chợ anh lấy lại, mình ở mình bán đâu ba đội online, hay là phụ em bán cơm, anh phụ công việc của em. Em bán cua anh.
Bánh bán cua hải hả? sản. Dạ. Vậy anh chế biến được không? Dạ thì có gì anh không biết thì về em sẽ chỉ cho anh. Anh chế biến được. Rồi được Dạ. đó. Dạ. Được đó. Anh thích Thôi, nấu ăn lắm. Bây giờ Dạ. Hoàng bước tới nắm tay bạn gái thế nào? Không rung rồi. Rung quá ha. Tức là mỗi lần tới đó rung, nói chuyện không rung. Dạ. Cầm hai tay nhìn thẳng mắt bạn gái nào, nhìn thẳng vào mắt cô gái xinh đẹp trước mặt mình đó. Mình hát bài gì đó. Em nói gì cũng được. Em thì quê miền Tây. Dạ. Anh thứ ba. Dạ. Nên em tặng em nửa bài anh ba khía. Gung quá vậy? Thì đó anh gung đó. Nhìn thẳng Dạ. cô gái hát. Sao em gung quá anh? Không chú ơi, nắm tay em gung quá, nắm tay con gung quá. Gãi nắm tay đi, cứ để nắm tay nhìn mắt đi. Rồi. Tên của anh biệt danh anh Ba Khía, sống nơi ruộng đồng quê hương có dòng sông. Miền Tây vùng đất phù sa, quanh năm mưa nắng gian nan bên dãy sông. Anh đi xong đi thôi. Hát được mà. Tại vậy mình quên. Dạ. Em hát đi. Dạ không, em hát là dễ tán lắm đâu. Dễ tán hả? Dạ, dạ. Rồi, bây giờ thôi, mình về vị trí ngồi đi nào. Chúng ta đưa ra quyết định nha các bạn. Lớn rồi, mình cũng đủ hiểu quyết định của mình như thế nào ha. Để ta rút bóng đi. Nếu ta cảm giác rằng đây chính là người sẽ đồng hành với chúng ta trong cuộc sống này thì nên cho cơ hội bấm. Còn nếu không thì không cần bấm, nhưng nút bấm cho người khác. Bấm là phải có trách nhiệm với nút bấm nha. Đừng bấm vì bất cứ điều gì hết các bạn. Đừng gây hiểu lầm cho nhau, đừng gây tổn thương nhau nữa. Cuộc sống này chúng ta tổn thương nhiều lần lắm rồi, đừng để tổn thương một lần nữa. Sau 3 tiếng đếm chúng ta quyết định. 1, 2, 3. Hết thời gian. Rồi. Em gái không bấm. Em băn khoăn điều gì? Thì mới đầu thì em cũng muốn, tại vì thấy anh rất là thật tình và vui vẻ, nhưng mà khi mà nghe chú Hoài Linh nói thì giống như mình phải có trách nhiệm với bản thân của mình thì giống như là em thì hiện tại em đã mở lòng rồi để mình cho bản thân mình cơ hội, nhưng mà giống như là lên đây thì nó cũng giống như cái quan điểm của anh á, là có cái vấn đề là con cái, nhưng mà em cảm thấy là em không có thể để làm cái chuyện đó cho anh được, tại vì sau cái đổ vỡ em cảm thấy là em rất là có lỗi với con của em chỉ muốn là toàn tâm toàn lực để cố gắng bù đắp cho con của em thôi đó. Còn ví dụ như em cần là một người đàn ông cùng chia sẻ để mình cùng với nhau đi cái khoảng đường của sau này. Còn cái chuyện mà kêu em sanh nữa thì em sợ là khi mà mình có cái câu của chú Hoàng Linh nói là có trách nhiệm, thì em sợ là mình lại làm cho anh bị hụt hẫng. Tại vì khi mà em bước chân em thôi á, là em quyết định là em sẽ toàn tâm toàn ý để em bù đắp cho con của em. Đâm ra là chỉ cần 3 năm thôi là em gắng cố gắng để em đưa con em lên ở với em. Vậy trong cái khoảng thời gian đó cũng là cả một vấn đề với em luôn. Chị rất là chia sẻ với em về cái suy nghĩ này. Dạ. Cái người phụ nữ lúc này cũng vậy thưa quý vị, khi mà bước ra khỏi một cuộc hôn nhân thì trách nhiệm với con nó rất là lớn. Nói thiệt chứ những người đàn ông ở trên đây không có đứng ở vị trí của những người như phụ nữ đổ vỡ hôn nhân và nuôi con như chúng tôi, thì có lẽ là hai anh khó có mà hiểu được lý do tại sao một cô gái này lại quyết liệt với cái suy nghĩ đó của mình. Thôi, mọi người có suy nghĩ, chúng ta cứ làm bạn với nhau đi, không sao anh. Hoàng cứ có thể bình thường làm bạn đi. Qua ăn cua, mua cua rồi mượn cua. Không cho mượn người ta nuôi con Không, em mua đàng hoàng mà. Mua trả tiền gấp đôi. Gấp đôi là để đó. Đúng. Anh gấp đôi. Mượn cua, ta mua cua. Nhưng mà không có đánh nhau nhưng ngại thì mình là bạn bè bình thường. Ta thiếu cua rồi từ từ ta cua chuyện ta tính sao, đúng không? Làm sao anh, làm sao? Mình cố gắng lên ha. Dạ. Rồi. Chúng tôi rất tiếc là hai bạn không bấm nút, nhưng mà thôi mỗi người sẽ có một quan điểm riêng. Hy vọng là mỗi người sẽ tìm được một nửa mảnh ghép của mình trong cuộc sống này nha. Cảm nhận thì em cũng là một cô gái gọi là cũng hiện đại, cá tính, cũng phù hợp với lại anh. Thì chung là tim nó cũng có một chút xao xuyến. Dạ, em cảm ơn. Đó là chia sẻ thật, có nhưng nó cũng muốn nói á. Cảm ơn em. Thì lần đầu tiên gặp thì em thấy là anh là hiền, dễ thương, thì đúng cái tiêu chí mà em mong muốn là tìm người có thiện cảm với lại cười hiền, thì đây là anh có. Thì cũng mong là mình có thêm thời gian, cơ hội để tìm hiểu nhau nhiều hơn. Dạ. Ngoài ra thì anh ngoài công việc công ty anh có làm thêm buổi tối ở nhà.
làm 3 job. Đây là một job công ty với lại 2 job ở ngoài. Thì ngoài công việc công ty thì buổi tối là thiết kế về cái hình ảnh mà in áo thun á. Rồi còn cái công việc nữa là hồi trước là có một cái chị bạn chị anh cũng chơi thân với chị đó, chị cũng làm chung công ty nhưng mà bây giờ chỉ làm riêng á. Là hỗ trợ chị làm thì chị cũng có gọi là cũng có trả công thu nhập thêm. Đúng rồi. Ôi làm 3 job luôn Linh ơi, tiền để đâu cho hết. Tuổi trẻ tài quá cao vậy con. Dạ làm cày sau này cưới vợ. Cày đi cưới vợ, bây giờ đến lúc đủ tiền cưới vợ chưa con? Dạ con cũng để dành được một khoản rồi. Là cưới được rồi đúng không? Để dành được một khoản rồi nhưng mà mục tiêu của con là 29, nếu mà con đủ thì là cưới. Hả? Nếu là tới 29, nếu mà tới 29 không đủ là cưới. Dạ. 29 cưới hả? Dạ. Nay 20 mấy rồi? Dạ, 27 rồi, 2 năm nữa rồi hả? Cũng được, dạ. Cũng được. Đủ người ta cưới em, nó muốn cưới 28 được không? Dạ được, nhưng mà cái đó cũng tùy thuộc vào ở con thôi. Không Là có mà làm cho bạn có thể là cảm thấy bạn tin tưởng, hoặc là bạn giống như là có một cái bờ vai che chở cho bạn được đó. Thì là do bản lĩnh của con đúng không? Đúng rồi, thì là cái chuyện nó sớm hay muộn thì là nằm ở con thôi. Có nghĩa là bây giờ là con đã đầy đủ bản lĩnh để lấy vợ rồi, nhưng mà con mong muốn là 2 năm nữa con sẽ nhiều hơn như vậy nữa để mà con vững vàng hơn đúng không? Dạ, đúng. Nhưng mà từ 27 tới 29 mà khi bạn gái cảm thấy là thôi không cần cái chuyện mà giàu sang phú quý nữa, bây giờ là em chỉ cần anh thôi là mình vẫn có thể làm đám cưới được ngay và liền đúng không con? Dạ đúng rồi, xúc tiến liền. Xúc liền chứ. Dạ. Bây giờ nè mình nói chuyện hẹn hò đi. Bây giờ nói chuyện làm ăn hoài. Nói chứ Ngọc con ở đâu, con ở thành phố Hồ Chí Minh hay là ở thành phố Biên Hòa, nói cho bạn hết đỡ lo lắng coi. Em ở thành phố Hồ Chí Minh. Nãy cô vợ với con á. Bây giờ thì bạn trai bạn gái tự giới thiệu mình lớn lên cho hai bên cùng nghe nha, cùng cảm nhận rồi hồi mình gặp nhau sau. Mời anh trai. Con chào chú Quyền Linh, chào cô Hồng Vân và chào bạn gái bên kia. Quay mặt ra phía trước coi. Con tên là Vũ Ngọc Đức Huy. Hiện tại con 27 tuổi, hiện tại con đang là nhân viên thiết kế đồ họa của công ty gốm sứ Minh Long. Hết rồi, con phải nói lớn cô mới nghe. Cô với bạn gái bên đây là chỉ có nghe con thì thầm. Bây giờ đó, con ngồi đây. Đó, rồi bây giờ giới thiệu lại nè. 1, 2, 3 lớn lên, bắt đầu. Dạ, con chào chú Quyền Linh, chào cô Hồng Vân và chào bạn gái bên kia. Con tên là Vũ Ngọc Đức Huy. Hiện tại con 27 tuổi. Con đang là nhân viên thiết kế đồ họa của công ty gốm sứ Minh Long. Con ở đâu? Dạ con ở quận Bình Thạnh. Bình Thạnh nhưng mà làm Bình Dương hả? Dạ không, làm ở bên Thạnh luôn. showroom bên quận 6. Ở 1059 Hậu Giang. Rồi quê ở đâu? Quê con cũng ở Sài Gòn luôn. Sài Gòn luôn. Dạ. Rồi Đức Huy 27 tuổi tại thành phố Hồ Chí Minh, làm đồ họa. Rồi, sinh năm 94 phải không? 27 tuổi đó. Dạ. Bằng xí ngầu con của cô, gái lớn. Rồi mình giới thiệu đi con. Dạ, đầu tiên con chào cô Hồng Vân, chào chú Quyền Linh. Dạ, con tên là Nguyễn Hồng Ngọc. Chào bạn Huy. Dạ, con năm nay 27 tuổi luôn, cũng sinh năm 94. Hiện con đang là huấn luyện viên yoga và làm việc và sinh sống tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh. Dạ. Con ở Hóc Môn luôn. Dạ đúng rồi ạ. Rồi bây giờ làm việc ở Hóc Môn luôn. Dạ. Huy làm ở quận mấy vậy ta, cô quên rồi. Dạ con làm ở quận 6 con. Quận 6. Dạ. Rồi con Ngọc, con nói một chút về ưu điểm và khuyết điểm của con đi. Dạ, ưu điểm của con chắc là dễ gần với hòa đồng, với lại lúc nào con cũng vui vẻ với lạc quan. Về khuyết điểm thì có khi cái cảm xúc con cao quá thì con sẽ hơi nóng tính một tí xíu, nhưng mà con sẽ tự biết con sai, con điều chỉnh lại. Cô tin tại xí ngầu nó cũng y chang con vậy đó. Dạ. Nóng tính lắm. Dạ con cảm ơn. Huy có vậy không Huy ơi? Dạ không, con hơi nóng thôi, nhưng mà bây giờ đã kìm lại được rồi cô. Hơi nóng thôi hả? Dạ. Rồi con có điểm mạnh gì Huy? Dạ, điểm mạnh của con là được mấy anh chị trong công ty đa phần là nói là dễ gần. Dễ gần hả? Dạ, hòa đồng với lại cũng thân thiện với mọi người, nói chuyện cũng dễ thương. Đó là kỹ sư thiết kế đồ họa mà phải lãng mạn một chút xíu đúng không? Dạ. Có mà lãng mạn không? Dạ. Có lãng mạn không? Dạ có lãng mạn hả? Dạ. Huy có mấy mối tình rồi? Dạ, trước đây là con có 3 mối tình. 3 mối hả? Dạ. Mối ngắn nhất là nhiêu, dài nhất là nhiêu? Cái mối tình đầu tiên của con là thời sinh viên, lúc năm nhất đại học, cũng quen nhau cũng được 2 năm. 2 năm. Rồi mối thứ hai mấy năm? Mối thứ hai là lúc mà con đi làm công ty đầu tiên á, là cũng làm chung công ty, nhưng mà do cái giai đoạn là tìm hiểu thì con cảm thấy không phù hợp là con chia tay. Mối thứ ba? Mối thứ ba là khoảng 2018, mới chia tay hồi tháng 1 2021 đây. Mới chia tay rồi hả? Dạ. Lý do chia tay? Tại vì bạn nữ, bạn yêu con cũ ấy là ngoại của bạn ấy bị tai biến, mà nhà ở Quảng Ngãi,
nên là bạn muốn có ý định là sẽ về ở đó, về làm việc ở đó, rồi chăm sóc cho bà ngoại bạn ấy luôn. Cho nên là xa quá ha. Cũng sợ con yêu xa, với lại công việc con cũng đang ổn định ở trong này á. Nên là cũng hai đứa cũng có bàn bạc rồi quyết định thì chia tay, nhưng mà vẫn là bạn bè bình thường. Dạ. Rồi vậy là không yêu xa được rồi đó. Lý do chia tay là yêu xa phải không? Dạ. Chị có hiểu được cái đó, tại ông Đúng ông rồi. nói mới nghe thôi đó Huy à. Ở bên đây là cô với bạn này không nghe một cái gì luôn. Coi như là yêu xa mà. Rồi, hiểu rồi. Không được đó. Còn con nói đi, mình mấy mối tình rồi. Dạ thì con hơi nhiều mối tình một xíu. Nhiều chút mà con cứ ăn to nó lớn lên cho cô. Dạ, sao con tính là được 6 mối tình. Nhưng mà tại vì con cứ đi Trời học ơi. rồi đi làm, nên là chỉ có mối tình gà bông hồi lúc đi học. Thì từ cấp 2 rồi cấp 3, nói chung là vài tháng rồi. Nói chung là đó là những mối tình bé bé xinh xinh đúng không? Dạ, nói chung đúng là rồi. quen 6 người bạn trai thôi, nói thẳng ra là vậy đúng không? Mối tình dài nhất là nhiêu? Mối tình sâu đậm nhất là nhiêu nè? Dạ, sâu đậm nhất chắc là mối tình mà hồi con học năm 2 đại học á. Được mấy năm? 6 năm, gần 6 năm. 6 năm? Dạ. Wow, rồi sau đó là chia tay. Dạ. Rồi mối tình cuối cùng là chia tay bao lâu rồi? Dạ, là mối tình đó luôn thì chia tay. Là mối tình đó luôn hả? Dạ đúng rồi. Hồi đầu năm 2020. À, lý do chia tay? Dạ là phát hiện ra nhiều cái điểm không có hợp nhau, Không cái phù dần hợp, dần đúng cái không? tình cảm nó vơi cạn dần cái rồi hết luôn. Dạ. Bây giờ con mong muốn cái người bạn trai của mình sẽ phải như thế nào? Đầu tiên là phải chân thật, cái gì đến với nhau từ trái tim, để chạm đến trái tim. Rồi thứ hai là có biết lắng nghe, biết quan tâm. Và vui vẻ, hòa đồng, với lại có thể là không truyền thống một tí xíu, để tại vì tính con cũng ham vui. À, có nghĩa là đừng có bắt con phải là truyền thống đúng không? Dạ đúng rồi. Cho con cởi mở lên chút, tân là gọi là gì? Tiếp cận cái hiện Hiện đại một ha. xíu đúng không? Dạ. Thoải mái chút xíu. Rồi. Dạ, chào cô Hồng Vân. Chào con. Dạ. Nãy giờ con có nghe bạn nói không? Dạ có. Vậy hả? Con thấy con có giống như là bạn miêu tả, bạn mong ước không? Dạ có. Con thì nói chung là kết hợp giữa truyền thống với lại hiện đại luôn. Kết hợp truyền thống với hiện đại. Dạ. Rồi ví dụ như bây giờ con mong bạn gái của con như thế nào? Thì cái con cũng không có cái tiêu chí gì Nói cao. lớn lên cho bạn nghe nè. Con cũng không có cái tiêu chí gì cao về mẫu người yêu, chỉ cần là cao từ 1m55 trở lên. Ngoại hình thì ưa nhìn một xíu. Có công việc ổn định tại thành phố Hồ Chí Minh là được. Còn bạn đó thì con chỉ cần bạn đó là cũng vui vẻ, hòa đồng với con là được. Rồi tại vì con cũng dễ gần. Nhưng mà bạn đó không có công việc ổn định thành phố Hồ Chí Minh mà có công việc ổn định ở Biên Hòa được không? Dạ được, nhưng mà tại vì con không có rành đường chạy đây xuống Biên Hòa. Hỏi chú Linh. Trời ơi, đường xá là hỏi ông Linh kìa. Đường nào ông cũng Đây... chỉ cho con cái con đường ngắn nhất. Tại vì nếu mà đường ở trong thành phố Hồ Chí Minh thì con rành chứ con. mà còn đường Biên Hòa con không có rành. Đường nào chú cũng rành hết trơn, có gì hỏi chú. Rồi con sẽ phải rành. Nếu như mà con khi có mà bạn con gái yêu rồi thì bằng mọi giá hẻm hút gì đường nào con đi được hết con. Dạ. Không? Con bây giờ muốn tìm người yêu thế nào nè? Đó. Dạ. Bây giờ là cao thấp hay là thế nào? Nước da trắng hay là cao 1m55 đổ lên? 55 đổ lên đúng không? Dạ. Con không thích điều gì ở bạn gái? Con không thích bạn gái kiểu gọi là không chân thành, có tính không chân thành, lừa dối á. Lừa dối. Kiểu là trong lúc tìm hiểu xong rồi lại có thêm một cái anh dự bị nữa, con không thích điều đó. Không có muốn bắt cá hai ba tay đúng không? Dạ, đúng rồi, con không thích điều đó. Hồi nãy bạn này nói là cái yêu cầu của bạn là một người yêu chân thành. Thì có nghĩa là bạn muốn người ta chân thành thì bạn phải chân thành, rồi con yên tâm đi. Dạ. Dạ thì con có tật xấu gì không Huy? Dạ có. Tật xấu gì? Tật xấu là khi mà tranh luận với lại mọi người trong công ty, mà ví dụ như con không tranh luận lại với người ta thì thường là người ta cứ nói gì thì nói, con rồi cứ nhìn một cái hướng nào đó. Mà lúc đó là tại vì lúc đó con đang suy nghĩ để tìm cái phản biện lại. Tại vì sợ mà nếu mà tranh luận mà lấy một hồi nó sẽ đâm ra là cãi lộn á, nên là con không nhìn ta đó. Con không phải đó là tập để con kìm lại cái tính cái tôi của mình lại á. Xong rồi nếu mà suy nghĩ ra được cái phản biện lại được á thì mình tranh luận với người ta. Còn nếu như mà mình cảm thấy mình sai thì mình nhận lỗi, mình xin lỗi. Dạ. Có nghĩa là khi mà con không làm lợi người khác là con sẽ ngó lơ, con sẽ coi như là gọi là giống như là
mặt không có biểu cảm luôn, mặt như cái mặt bàn luôn. Mai mốt á vợ mới nói ủa nói chuyện tôi nhìn đâu vậy hả, nhìn ngay mặt này nè. Nó không, anh đang nhìn cái khác, anh tìm cách anh đối phó với em. Dạ Rồi tại vì ông qua đây ông coi bên đàn gái, tôi coi đàn gái thế nào coi. Tôi muốn gây lộn với ông ghê luôn á. Gây lộn gì? Xích qua bên coi. Ăn cho mập thay là ông chịu di chuyển. Làm biến đi quá. Dạ chào chú Nguyên Linh. Trời ơi xinh quá. Dạ xinh con cảm gái ơn. quá vậy. Hàng chi 6 mối tình ha. 6 mối tình là mấy mối tình cá con á, thì kiểu kệ, mà có mối là được rồi. vẩn á. Có nhiều người ta đó hôm trước làm chương trình 37 tuổi chưa có mối nào, 55 tuổi chưa có mối nào luôn. Đây 20 mấy tuổi hả? Dạ 27. 27 6 mối. Khá một mối 6 năm là dài nhất, còn cái kia là vớ va vớ vẩn thôi. Có mối là được rồi ha. Bây Dạ. giờ là con không thích đàn ông ở điểm nào? Dạ là hay tính toán chi ly quá, với lại nói dối. Dạ lương lẹo nói dối đó phải không? Dạ đúng rồi. Với lại nóng tính quá, vũ phu con không thích. Dạ. Đàn ông nào cũng có cái chút nóng tính trong người. Dạ. Đàn ông nào cũng có chút nói dối. Mà không được vũ phu. Dạ. Vũ phu thì chắc không có. Dạ, vừa đủ thôi, biết kiềm chế. Có vũ phu không con? Dạ không. Dạ. Có phản biện thôi. Đúng rồi, có phản biện thôi. Con có biết cái bạn đó có tật đó không? Nghĩa là con nói chuyện đi xong rồi bắt đầu bạn cãi không lợi con, cái bạn gì nè. Dạ. Bạn không thèm dòm tới mặt con luôn. Lúc đó bực mình lắm đó. Đó là lúc ấy con sao, con phản ứng sao? Dạ thì bạn không nói thì con nói. Con nói đi nói hoài nó cũng vậy. Ít nhất là có người lắng nghe mình. Con thích người đàn ông như thế nào, cái gương mặt thế nào con? Dạ hiền, dễ thương, với lại ngoại hình á. Dạ cân đối, với lại nhìn là có thiện cảm thì tốt. Sao có đẹp giống Lee Min Ho đồ không? Dạ không, chỉ cần dễ nhìn, dễ Linh thương đồ. thôi. Đẹp giống Linh đồ. Dạ cũng không cần cao lắm, chỉ cần nhìn vô là có thiện cảm, có duyên. Thiện cảm là được rồi đúng không? Dạ đúng rồi, dễ thương. Ok. Bây giờ con đi với ai? Dạ đi với mẹ là gì của con. Có mẹ có gì? Dạ. Rồi mẹ cho ý kiến nào. Có video phía sau á. Dạ, chào anh Quyền Linh, chào chị Hồng Vân, cũng như tất cả các gia đình của hai bé trong trường quay. Thì đến với chương trình hôm nay á, thì lời đầu tiên là cảm ơn cái ban tổ chức cũng như là các anh em ở trong hậu đài đã cố gắng hết sức và hỗ trợ hết sức cho hai bé gặp nhau trong chương trình này. Và cái thứ hai là về nhận xét bé, thì bé Huy nhìn theo dì thấy thì nhìn dễ gần, hiền, nhưng mà có xen kẽ cái gì đó cũng còn hơi trẻ con. Và đặc biệt là cái hướng thì qua tiếp xúc nãy giờ tuy là ngắn nhưng thấy bé có cái gì đó là nó có cái định hướng tương lai, là có cái phấn đấu chứ không phải là chịu và đứng chân một chỗ, là có cái triển vọng là phấn đấu về phát triển và cả về tương lai rất là nhiều, chứ không phải là thuộc dạng là tuyết người là cứ lềnh bình như vậy sao cũng được. Thì cái này là theo ý gì là, đúng là cầu tiến đó. Đó thì dì thấy là chấm ở điểm này. Còn riêng về bé Huy thì dì cũng gửi gắm. Bé Ngọc á, thì thuộc tiếp người là năng động, nghệ thuật, thành ra là bé rất là thích gia đình, nhưng mà không phải là gia đình kiểu truyền thống là chồng chú vợ tôi, mà thích cái kiểu gia đình là đầm ấm, chia sẻ, có sự tôn trọng lẫn nhau, cũng như là chia sẻ trong cái công việc nhà hay công việc làm. Tôn trọng ở đây thí dụ là Huy thiết kế thì có thể là do công việc một lúc nào đó mình sẽ tăng ca làm về trễ thì Ngọc hết sức chia sẻ. Nhưng giao lưu bạn bè thì cũng sẽ chấp nhận, nhưng mà ở chừng mực là vừa đủ, đừng có là đi tăng 1 rồi tăng 2. Còn cái thứ hai là Ngọc cũng muốn là mình được tiếp xúc với lại xã hội, là bé muốn là ngoài công việc của bé có thể là tham gia nghệ thuật, là bé rất là thích là làm MC rồi chị ca, rồi có khi là diễn kịch, có khi là tham gia đội múa rối của phong trào của địa phương nữa. Thành ra là bé cũng muốn có cái thời gian là được tham gia như vậy, đừng gò bó là đi làm rồi phải về nhà
rồi không được tham gia thì bé chẳng thích như vậy đâu. Đó, thành ra là theo thì tiếp xúc thời gian ngắn nhất thì thấy là cũng có cái cảm tình về bé Huy, thấy rất là hiền, gần gũi. Còn bé Ngọc thì nói chung là bé cũng có cái phần nào cũng như là Huy, là chắc là do cùng tuổi là cũng khoái tranh luận lắm. Nếu như là mình quan điểm là đúng rồi là tranh luận tới cùng, còn nếu như mà thấy sai rồi lặng lẽ im lặng, tự điều chỉnh, tự sửa. Và cái người mà sống chung với bé mà khi bé mà lẳng lặng im lặng là nghĩa là bé đã biết mình sai rồi thì đừng nói nữa, cũng đừng có cũng như là dùng cái từ lèm bèm á, truy tới cùng, đừng truy tới cùng thì tự động bé điều chỉnh. Mà truy tới cùng thì bé lại là có cái tính là suy nghĩ các bước để phản bác lại để bảo vệ mình. Đó thì đó là cũng chia sẻ thêm với lại Huy giống như là trong trường quay để biết thêm về tính cách của bé, để có những cái động viên cho bé. Dạ xin cảm ơn chương trình. Cảm ơn chị. Huy đi với ai Huy? Dạ con đi với dì ruột của con. Dì ruột ha. Bên đây cũng dì luôn. Dạ, bên đây dì. Xin chào cô Hồng Vân và Huyền Linh và tất cả các quý vị ở trong khán đài. Thì thật là bất ngờ, nó đi làm cái hồ sơ cái chương trình này nè, thật sự là không có biết. Thế chừng mà cháu nói là dì ơi dì đi chứng cho con cái giấy độc thân, nó bảo chứ đi làm mà ai mà kêu bổ sung cái giấy này, hay là con đi xin làm việc khác. Thì sau cùng mới thú thật là con đi đến chương trình của chú Huyền Linh, chương trình hẹn hò, mừng lắm. Tại vì là cháu đã trải qua nhiều mối tình rồi, nhưng mà trên Facebook trên gì thì nó theo tôi nó chỉ là một cái nó không đôi lúc nó cũng không có thật lắm, nó không có chắc ăn. Nhưng mà đến với chương trình Huyền Linh với cô Hồng Vân thì tôi rất là tin tưởng, tôi rất là mừng. Còn nói về cháu gái đây, ngay cái phút đầu tiên là tự nhiên tôi là một phụ nữ mà tôi đã có một cái sao xuyến rồi, rất là đập vào trong trái tim của tôi đó. Cho nên là để cô nói với cháu là về Huy á, thì cái tánh nó thì cái kiến thức nó rộng lắm, nó tranh luận dữ lắm, cho nên rồi nó rất là ngoan. Mà đi về là ngoài việc cơ quan ra thì cháu còn về nhà chăm sóc cho mẹ đó. Rồi cháu nghĩa là nếu mà con quan hệ với Huy thì nó rất là thoải mái, nó cũng có những cái phối hợp với cái hiện đại và cái xưa cái này nó rất là hay. Chẳng lẽ bây giờ mình là gì mình đi nói tốt cho cháu mình, nhưng mà cô là ngành y, cô rất là chân thật. Tại cô làm ngành y, cô làm y sĩ 30 năm nay rồi. Trái tim của cô là trái tim của là rất là yêu thương bệnh nhân và rất là thật thà đến nỗi mà người ta nói là mình ngu á đó. Cho nên là cháu mà được cháu mà nãy cô có đi cô nói cô Hồng Vân với lại Huyền Linh đừng có cười, tại vì nói lại Bồ Tát cho con tôi gặp được dâu hiền đó mà lại Bồ Tát thì cái người kia đứng cười tôi quá trời cô Hồng Vân. Nhưng mà cái đó tôi nói thật, nói thôi kỳ này cho nó gặp được cái người mà đúng giống như đúng là đúng phân nửa cũng được. Tại vì tình yêu nó giống như là khúc quanh lịch sử đó con. Khi mà con yêu đó, con đừng có bao giờ con lý tưởng là nó sẽ đến với con 100%. Cái gì mà con có thể chấp nhận được, còn những cái còn lại thì con cùng nhau để bàn bạc, để tiến đến những cái mà nó tốt đẹp hơn. Chứ không phải là con đòi hỏi là 100% hết thì không bao giờ nó có ấy. Đó, thí dụ như cô nói bây giờ, thí dụ như nó được cái này nó sẽ mất cái kia, nhưng mà cái mất cái khuyết điểm đó hai đứa con có thể là trao đổi và khắc phục để đi đến một cái mà tốt đẹp. Cô tin vào như vậy, những cái kinh nghiệm của cô đó. Dì yên tâm đi, dì yên tâm đi, chút xíu hai trẻ gặp nhau nó sẽ hiểu cái điều đó. Cho nên là dì rất là chân thành khi mà dì muốn Ngọc gọi là mở lòng với lại bạn Huy đó. Cho nên là nói chung là dì nhắn nhủ là chút nữa bấm nút đó, đại khái là vậy. Mà cô cũng thích cái ngành nghề của con lắm. Cảm ơn dì. Thì cô cũng nhân diện đây cô nói thiệt, nếu mà có thành cô chắc cô cũng phải cảm ơn cô Hồng Vân với lại chú Huyền Linh. Không biết lấy ơn gì để mà trả ơn. Rồi thôi mở rào đi Linh ơi. Linh ơi mở rào đi cho trẻ dì gặp nhau, dì nôn quá kìa. Dì nôn quá hả? Rồi mở rào. Dì hồi hộp quá rồi.
Rồi thoải mái lên Huy nha. Dạ. Chúng ta xem đây là không gian của hai bạn đó. Thoải mái lên, bắt đầu trò chuyện đi. Bắt đầu. Rồi hai đứa đứng dậy trao quà đi. Cũng Dạ, có em gửi cái ạ. món quà gửi cho em. Cái này là anh ký họa. Nó lớn lên Huy. Đây là anh ký họa anh vẽ Dạ, đẹp hồi quá trời. 7 tháng 8 2012. Đó là lúc đó em còn là năm nhất đại học á. Thì em cũng có món quà trong đây là cuốn sổ có Mở hết ra. dạ. Huy nói lớn lên, cái này là gì nè? Đây là Lớn lên giùm nhà cô thờ, coi. con vẽ nhà thờ Đức Bà. Con vẽ nhà thờ Đức Bà năm bao nhiêu? Lúc đó là năm nhất đại học. Năm nhất đại học. Đây Dạ. là nhà thờ Đức Bà, bây giờ con tặng cho bạn đúng không? Dạ. Rồi còn này là gì? Này là gì? Cái đó là bên trong là có cái vòng tay với lại cái cuốn sổ notebook. Em qua con đi lựa. Lấy ra đeo luôn. Con lấy đeo vòng tay cho bạn. Vòng tay cầu hôn tình yêu của em. Thường mà ai tặng vòng này, tặng đồng hồ, tặng nhẫn, tặng gì Lung là linh dính trên luôn á. cao vầng trăng dịu em. Trời ơi. Một bài hát của nhạc sĩ Trần Tiến. Chiếc Trời vòng ơi, cầu con hồi hộp hôn. con xúc động đó. Vòng tay cầu hôn chắc luôn. Cảm ơn ạ. Đáng yêu. Còn Cái gì hôm notebook, nay cái gì nữa? cái Cái gì này đây nữa? là cái cuốn notebook để bạn có thể là ghi những Ghi cái tất ngày cả những cái gì mà kỷ niệm Dạ. ngày gặp con chẳng hạn. giống như ngày hôm nay nè. Như hôm nay là con về con ghi trang đầu tiên nha. Dạ. Rồi ok, Dạ. rồi quà của con là gì? Để cô cất giùm cho. Dạ, có thể là cùng ý tưởng. Thì nãy mình có nghe là bạn sẽ hay nhìn về một chỗ. Khi bạn nhìn về một chỗ mình tranh luận á, mình có cuốn sổ để bạn viết vào và mình sẽ đọc. Hay vì mình tranh luận với nhau. Rồi, anh cảm ơn em. Ở trên đầu mình có ghi, tại vì á mình giờ còn có mẹ với mình thôi nên là mình mong là Được rồi. Có ghi gì trống không con? Dạ Đọc có. Đọc luôn con. Thân tặng người thương khi cả thế giới tối sầm lại, em không tìm ai, mong tìm anh, love you. Trời ơi, xúc động không Huy? Có. Xúc động không? Có. Quá xúc động luôn hả? Dạ. Trời ơi, giống như cái chữ đó viết dành cho con vậy đó. Bây giờ bây giờ mình xóa tan vào không khí tặng quà để mình vui cái coi. Bây giờ là Huy có gì biểu diễn tặng bạn nữ đầu tiên gặp mặt hay nào? Dạ, tại hồi nãy con cũng chưa có nói hết là tại vì con cũng có điểm mạnh, điểm yếu. Rồi, điểm mạnh yếu thì nói cho bạn biết xong rồi. Điểm mạnh của con á là biết lắng nghe, quan tâm, chia sẻ với lại bạn, với lại người yêu của mình. Nhìn Ngọc nói nè con, nhìn Với Ngọc lại nói. Đâu có tranh luận gì đâu, nhìn chỗ khác. Dạ, với lại người yêu của mình. Với lại anh cũng biết nấu ăn, cũng biết một chút. Có thể là sau này về có thể là nếu như em bận đi làm, anh cũng có thể phụ nấu được, hoặc có thể là nấu bữa cơm gia đình được. Cái chuyện đó thì cũng không sao. Thì vì đàn ông bây giờ cũng phải biết nấu ăn, cái chuyện đó là chuyện bình thường. Mình cùng nấu cũng được, tại vì em cũng biết nấu ăn. Không cần phải dùng hết cho một người. Hay quá. Thì em chính thì anh vào phụ. Dạ. Anh cũng có thể phụ được. Giờ nấu nồi cơm cũng dễ mà. Dạ, đúng Bo bắt lên xíu là có nồi cơm rồi. Rồi vô phụ làm đồ ăn này kia thôi, cũng lẹ. Rồi xong rồi thì anh rửa chén. Còn thời gian còn lại thì lúc đó mình dành cho nhau. Dạ. Có thể là đi dạo phố hoặc là đi anh công kể viên. một hồi cái ảnh làm hết luôn, con không có gì làm. Rồi, thế mạnh của Huy là cái gì nè? Dạ, thế mạnh của con là con hát. Hát có vui được. Vẽ nãy con vẽ cũng Rồi gì nữa? vẽ cho bạn rồi. Với lại hồi trước con cũng có nhảy hip hop. Hip hop luôn ha. Dạ, Rồi làm cái hip hop trước coi. Hip Cho hop nó cool. không khí coi nào. Dạ. Thể hiện tài năng trước mặt bạn gái coi. Dạ. Có nhạc không? Còn nhạc không? Dạ có. Thôi, con có chuẩn bị hỏi cho nhạc. chút nhạc hip hop coi. Giờ ra giữa chút xíu nào Huy. Dạ. Đó, nhìn bạn gái biểu diễn nha. Tặng bạn gái đó. Lần đầu tiên gây ấn tượng nào? Âm nhạc.
Đó, tặng cái món quà đầu tiên ha. Mình sao Về Ngọc? tinh thần ha. Dạ. Mình sao Ngọc? Có vẻ là bạn cũng hơi run. Hơi run mà, hơi Dạ, run. con thì chắc cũng tặng bạn bài hát nhỏ. Bạn nói bạn có sở thích hát, vậy bạn biết bài này là Em Gì Ơi không ạ? Biết của Jack với lại cây ICM. Em Gì Ơi hả? Này Dạ. này là Em Dạ, Gì đúng Ơi rồi, mình hả? hát Dạ. khúc câu đầu, bạn hát tiếp ha. Dạ. Rồi hai đứa đứng lên hát đi con. Cho nó thoải mái, Huy đứng lên luôn. Run không? Có, cũng hơi run. Này là anh gì ơi, anh gì ơi, anh gì ơi, ở lại và yêu được không, yêu được không, yêu được không. Lần lòng này em chỉ mong bên dòng sông người có nhớ có trông. Việc gì phải vớt buồn đau riêng mình ta. Cuộc đời nó muôn ngàn hoa, muôn ngàn hoa, muôn ngàn hoa. Cuộc đời này thật là vui biết bao. Trời xanh núi cao mây ngàn sao. Làm sao? Linh biết bài này không? Biết. Trời ơi, tôi nghe bài này tôi nhớ ông Chí Tài dễ sợ. Trời luôn. đất ơi. Không, anh Tài hát bài này hay lắm. Mà trẻ trung sôi động lắm luôn kìa. Thôi, Bạn hơi hai bạn ngồi xuống đi, chúng ta bắt đầu trò chuyện nào. Dạ. Đó, cảm nhận về nhau. Đối diện Huy, ngồi quay mặt đối diện với bạn gái. Bạn gái là MC đó nha. Dạ. Dẫn Ngọc, chương trình nhìn đó. thẳng luôn con, quay Dạ, ghế dạ. ngồi nhìn bạn đi. Đúng rồi. Rồi bạn gái dẫn dắt luôn đi. Huy mà giờ ngon, Huy xưng anh em cái cho cô hết hồn coi. Mình phải ngồi thẳng lên coi coi, ngồi thẳng lên. Tư thế thẳng. Em làm lên MC coi. là MC chương trình gì á? Em làm đa dạng lắm, hội nghị hay là tiệc cưới hay là cũng được. Nhưng mà quan trọng em muốn biết là lần đầu tiên anh gặp em vậy anh có cảm nhận gì không? Có. Cho em biết tí xíu. Cảm nhận thì em cũng là một cô gái gọi là cũng hiện đại, cá tính, cũng phù hợp với lại anh. Thì chung là tim nó cũng có một chút xao xuyến. Dạ, em cảm Đó ơn. là chia sẻ thật, có nhưng nó cũng muốn nói á. Cảm ơn anh. Dạ. Thì lần đầu tiên gặp thì em thấy là anh là hiền, dễ thương. Thì đúng như tiêu chí mà em mong muốn là tìm người có thiện cảm với lại cười hiền, thì đây là anh có. Thì cũng mong là mình có thêm thời gian, cơ hội để tìm hiểu nhau nhiều hơn. Dạ. Ngoài ra thì anh ngoài công việc công ty anh có làm thêm buổi tối ở nhà, làm 3 job. Đây là một job công ty với lại 2 job ở ngoài. Dạ. Thì ngoài công việc công ty thì buổi tối là thiết kế về cái hình ảnh mà in giao thông á. Rồi còn một công việc nữa là hồi trước là có một cái chị bạn chị anh cũng chơi thân với chị đó, chị cũng làm chung công ty nhưng mà bây giờ chỉ làm riêng á. Dạ. Là hỗ trợ chị làm thì chị Dạ. cũng có gọi là cũng có trả công Thu nhập thêm. Đúng rồi. Ôi làm 3 job luôn Linh ơi, tiền để đâu cho hết. Tuổi trẻ tài quá cao vậy con. Dạ làm cày sau này cưới vợ. Cày đi cưới vợ, bây giờ đến lúc đủ tiền cưới vợ chưa con? Dạ con cũng để dành được một khoản rồi. Là cưới được rồi đúng không? Để dành được một khoản rồi nhưng mà mục tiêu của con là 29, nếu mà con đủ thì là cưới. Hả? Nếu là tới 29, nếu mà tới 29 không đủ là cưới. Dạ. 29 cưới hả? Dạ. Nó 2 mấy rồi? Dạ, 27 rồi, 2 năm nữa. 2 năm nữa rồi hả? Cũng được, Dạ. cũng được. Đủ người ta cưới nó muốn cưới 28 được không? Dạ được. Nhưng mà cái đó cũng tùy thuộc vào ở con thôi. Là có mà làm cho bạn có thể là cảm thấy bạn tin tưởng, hoặc là bạn giống như là có một cái bờ vai che chở cho bạn được đó. Thì là do bản lĩnh của con đúng không? Dạ đúng rồi, thì là cái chuyện nó sớm hay muộn thì là nằm ở con thôi. Có nghĩa là bây giờ là con đã đầy đủ bản lĩnh để lấy vợ rồi, nhưng mà con mong muốn là 2 năm nữa con sẽ nhiều hơn như vậy nữa để mà con vững vàng hơn đúng không? Dạ đúng. Nhưng mà từ 27 tới 29 mà khi bạn gái cảm thấy là thôi không cần cái chuyện mà giàu sang phú quý nữa, bây giờ là em chỉ cần anh thôi là mình vẫn có thể làm đám cưới được ngay và liền đúng không con? Dạ đúng rồi, xúc tiến liền. Xúc tiến liền, xúc liền chứ. Dạ. Thì Bây giờ nè mình nói chuyện hẹn hò đi. Bây giờ nói chuyện làm ăn hoài. Nói chứ Ngọc con ở đâu? Con ở thành phố Hồ Chí Minh hay là ở thành phố Biên Hòa, nói cho bạn hết đỡ lo lắng coi. Em ở thành phố Hồ Chí Minh. Nãy cô giỡn với con á. Dạ. Em ở thành phố Hồ Chí Minh mà em ở quận Hóc Môn hơi xa một xíu. Hóc Môn không xa nhưng mà em ở Hóc Môn mà ở khúc nào á? Gần Bà Điểm không? Ở chợ Hóc Môn luôn á.
Dạ, ở khu vực đó luôn. Thì tính ra cũng không xa. Dạ. Thì nãy anh vẽ thì em thấy anh vẽ đẹp á. Với lại em cũng biết về Photoshop tí xíu nhưng mà chắc không bằng anh, có gì anh chỉ em thêm để em thêm cái shop nữa. Dạ. Thì có gì chỉnh kéo giò rồi kéo chân rồi mập bụng gì đó biến thành ốm gì đó thì được. Cảm ơn anh. Thì hỏi là thí dụ giờ mình lấy nhau thì em có về làm dâu được hay không, hay là về ở nhà anh hay ở nhà em, hỏi coi. Dạ. Thì nếu mà khi mà lập gia đình á thì là em có thích làm dâu không? Thật sự là bây giờ nhà em chỉ còn em với mẹ thôi. Thì em làm dâu thì em cũng không có ngại. Nhưng mà em muốn ví dụ như mình xem mình có thêm một căn nhà hơn là việc làm dâu hay là việc ở rể. Mình có thể ở bên nhà của anh hoặc nhà của em tự do thoải mái luôn. Không ai gò bó là phải ở đâu suốt hết. Là do mình, với lại quan trọng là tình cảm mình với lại gia đình hai bên. Em suy nghĩ như vậy. Không biết nhà anh cũng dễ, không có khó đâu. Dễ. Chỉ còn vui và thấy hạnh phúc là được. Thường nếu mà có con thì là em thích con trai hay là con gái? Hơi xa rồi chú. Cái đó là duyên với trời cho, cái đó con không quyết định được. Sở thích đó chứ, sở thích đó chứ. Dù trai hay gái chỉ hay là đủ hả? Dạ, kế hoạch hóa gia đình đúng là được. Thích nào nó quyết định đó. Rồi hỏi coi bây giờ thí dụ lấy nhau giờ mình phát triển kinh tế ở đâu, mình làm cái gì? Thì nếu mà lấy nhau được phát triển kinh tế thì là hình như là nếu mà phát triển kinh tế là mình cũng phát triển kinh tế ở đây luôn, ở Sài Gòn luôn. Nói chung em nghĩ thì mình có công việc riêng thì mình cứ chuyên tâm vào công việc. Khi nào thời gian công việc ổn rồi thì mình dành thời gian cho nhau. Mà như là em là giáo viên yoga huấn luôn. luyện viên yoga. Huấn luyện viên yoga luôn hả? Và em cũng làm nhiều việc thêm khác. Giống tập như cho bạn trai yoga chút xíu cho người thẳng thớm mình lên coi. Ông tập vô thử thế coi được không? Nào đứng lên coi. Người cứ đúng rồi đó con. Mà. Tại vì bạn mà làm thoải cái mái nghề đó lên. là yoga Giải là phóng. tốt lắm á con. Em Thiệt. tập yoga xong mà giải phóng cơ thể cho bạn trai thử coi nào. Đứng sát bên coi Huy. Thì, cái thế nào coi thẳng. Chắc là mỗi sáng á, mình cái bộ đồ này hơi khó, mình chắp kiểu tay và khóa hai ở tay luôn. đây Không, cứ đứng thẳng đi, thẳng hai tay áp sát mang tay luôn. Dạ rồi, mình ở đây mình bị cong nè, mình chỉ cố gắng khi nào mình thẳng được á, mình mở được vai là hết cái phần này liền. Cái này chắc con về con kèm thêm. Con kèm thêm đi. Con thẳng về hoài rồi, đứng về hoài luôn đi. Tính từ đây tới tối luôn đi. Siết bụng lại. Hả? Mỏi tay chút. Dạ. Không sao, về tập tiếp. Thả lỏng đi. Tay xuống đi, không sao. Chú Quyền Linh chọc bạn. Con thấy tội nghiệp dễ thương á. Nó dễ thương lắm á. Dạ. Rồi thế này. Bây giờ hãy nắm tay bạn gái. Nắm hai tay bạn gái, nhìn thẳng vào mắt bạn gái. Dạ. Cảm xúc mình bây giờ như thế nào, nói cho bạn gái biết. Và mong muốn như thế nào, nói từ đáy lòng của mình đó Huy. Dạ. Nói lớn lên. Thì nói thiệt là từ lúc tới giờ thì anh cũng có chút cảm xúc gì đó với em. Từ tận đáy lòng của mình luôn. Thì cũng muốn qua chương trình này á thì mình có thể là cho nhau cơ hội tìm hiểu nhau thêm, tại vì chương trình thì cũng có thời gian nó cũng hơi ngắn. Mình cũng chưa có hiểu được về nhau rõ đó, nên là muốn là mình cho nhau cơ hội tìm hiểu nhau rồi có thể là tiến xa hơn. Và anh cũng mong là mình có được một cái câu chuyện đẹp thuộc về tình yêu của mình á. Tại vì thật ra anh thích bạn gái của mình á mặc váy cưới màu trắng, thì lúc đó trong lòng cái cảm giác đấy nó hạnh phúc làm sao á, nói chung là cũng khó tả luôn. Thì cái hình tượng trên sân khấu này á, thì có thể hơi khác em ở ngoài một tí xíu. Mình đứng trên sân khấu mà chỉnh chu, nhưng mà ở ngoài em có thể hơi xàm tí xíu, cũng tại vì em cũng hơi thoải mái á, sẽ không được đẹp lung linh như là trên sân khấu. Nên là có gì thì nếu mình gặp nhau ở ngoài anh cũng đừng có bị sốc. Không sao. Dạ, cảm ơn. Đứng gần vậy rồi mà làm sao mà không biết được cái thật của nhau mà sốc cái gì ha Huy ha. Rồi về vị trí được rồi đó. Dạ, cảm ơn ạ. Huy thấy con người mình có thay đổi gì không nãy giờ? Dạ có. Tim mình sao rồi?
thì nó cũng cũng đập loạn xạ. Huy có thích người đối diện không? Dạ, có thích hả? Dạ. Có thích rồi để tay nút bấm đi. Thích thì mạnh dạn cứ bấm nút nha. Còn cô gái hãy suy nghĩ để xem đây có phải một nửa mảnh ghép của mình hay không. Nếu thật sự trái tim ta rung động, đừng ngại ngùng bấm nút. Huy bên đây nè con. Lạc lối luôn, không tìm ra nút luôn à. Nếu như mình cảm giác là đây là đúng đối tượng của mình thì đừng ngần ngại bấm ngay cái nút đó. Rồi đó, bấm hết rồi, hai đứa tự bấm hết trơn luôn rồi. Đó. Hỏi đếm luôn. Huy nó bấm trước, xong rồi nó hết hồn, nó thấy bên kia chưa bấm, nó rút ra xong cái là Ngọc bấm cái pặt một cái, rồi Huy bên kia bấm cái pặt một cái. Huy sợ là bị sai, gọi là gì, sai thể lệ đó con. Dạ. Nhưng mà con thấy ra... bạn đang tìm nút cái con nhấn luôn. Rồi bây giờ chính thức mình đã hẹn hò với nhau, hãy nắm tay nhau đi nào. Dì yên tâm chưa? Bây giờ Huy nè xin phép dì ha. Dạ. Dì cũng như là mẹ rồi. Dạ con xin phép mẹ của bạn gái với dì cho phép tụi con bắt đầu từ bây giờ tụi con hẹn hò, chính thức hẹn hò với nhau và hứa với mẹ bạn gái với dì của mình làm cái điều gì đó, nói đi, nó lớn lên. Dạ cho con xin phép hai bác cho con được hôn nhẹ. Em chưa có gì hôn rồi. Làm quen. Dạ làm quen hẹn hò với lại xin phép bác nè, xin phép dì. Dạ. Cho phép tụi con hẹn hò với nhau, chính thức hẹn hò với nhau. Dạ con xin phép hai bác với lại dì cho con được chính thức hẹn hò với lại Ngọc. Với lại Ngọc. Con hứa gì đó? Con hứa là con thì cũng không dám hứa gì quá cao hết á, thì chỉ là có thể là làm cho bạn nữ là không có thể bị chịu thiệt thòi, tại vì con cũng không có hứa cao này kia, tại vì con sợ không làm không được á, không có chịu trách nhiệm được cái đó, nên là tới đâu hay tới đó. Những gì tốt nhất có thể trong khả năng của con, đúng không? Dạ. Hứa tới đâu hay tới đó đó. Rồi đó giờ xin phép hôn đi con. Dạ con xin phép dì với lại hai bác cho con hôn nhẹ. Em hôn nhẹ không có đâu ông má, ở đâu ra mà hôn tay vậy. Rồi hôn con. Em sao xỉu luôn rồi kìa Ngọc. Huy nó xỉu luôn rồi đó. Dạ, con đang trụ lại nữa. Thấy sao? Thấy cũng hơi đã. Hơi đã chứ. Thôi chú nghĩ rằng là em gái là nên chủ động chút xíu, bởi Huy nó hiền quá, nó nói cũng ít nói, không dám nhút nhát ha. Mình MC mình năng động hơn thì mình chủ động hơn chút xíu nha. Dạ. Không sao hết trơn á. Đừng có nói là gái chủ động này kia, không có giờ ai cũng được, miễn sao mình hạnh phúc là được rồi ha. Dạ. Rồi quà cáp gì đâu. Ông cũng ngầm lắm đó, Linh tưởng hả? Mắt ông nhìn say đắm vậy nào, hồi nãy ông nói là con nhìn chỗ khác mà không hề đâu, chưa hề nhìn chỗ khác luôn á. Dây lộn nó mới nhìn chỗ khác. Dạ. Còn yêu nhìn chỗ khác gì? Đôi mắt dại khờ si tình vậy đó, trời cưng dễ sợ luôn á. Quà cáp ơi. Nè, con nói là con không có chịu sửa soạn đúng không? Nhưng bắt đầu từ bây giờ con phải sửa soạn nghe không? Dạ. Đây nè, có son của Yurika của Nhật Bản nè, thép Vina Kiwi tặng con đó. Còn cái này là kem nền hoàn hảo cho làn da của con, của Vanessa, nghe không? Dạ con cảm ơn. Cảm ơn chương trình, cảm ơn con. Rồi đây là hệ thống đó, này là fitness nè, tập yoga nè. Đó, chân của về rừng đúng nè. luôn á. Dạ. Đó. Gửi tặng các bạn để rèn luyện sức khỏe nha, dẻo dai. Một cái quạt máy quạt đứng của Toshiba. Dạ con cảm ơn. Rồi, chúc hai bạn hạnh phúc nha. Đây, nhà thờ Đức Bà của con. Dạ. Rồi. Đây, hãy nhận lấy món quà và giữ nó làm kỷ niệm nha. Dạ. Rồi. Hôm nay về ghi trang đầu tiên liền nha. Dạ. Rồi xuống dưới kia ghi cũng được. Rồi hai đứa mạnh thế nào ghi xong đưa nhau đọc coi chơi. Có đi bên đó chào không? Đúng rồi, đi qua đây. Kia chào. Qua đây nè, chào má mẹ, nè. chào dì. Dạ, chào bác, chào dì. Xuống dưới luôn. Nó tới gần sát bên luôn. Nó chào đại gia đình luôn đó. Đó, biết. Dạ. Chào dì nè, đó chào mẹ nè, đó. Rồi đi luôn, đi quanh đây luôn. Rồi chào dì mình đây nè. Đó, nhà gái chào nhà trai nè. Dạ, con xin phép. Dạ con chào ạ. Dạ. Rồi đi thẳng qua anh kia luôn. Rồi. Đi thẳng qua. Hy vọng từ đây tới cuối năm mặc đồ cưới chào luôn nha.